Bạn đã từng thử cảm giác xuyên không bao giờ chưa? Người đàn ông này vô tình ngã từ trên tầng lầu cao xuống rồi xuyên không về 150 năm trước. Khi Jin Hyuk tỉnh lại bỗng phát hiện bản thân đang ở một nơi xa lạ. Jin Hyuk ngơ ngác ngỡ ngàng bật ngửa. Anh không biết bản thân đã đi xuyên qua trái đất hay là đã ngã xuống âm tào địa phủ. Lúc này ở phía xa bỗng vang lên tiếng động như có ai đang đánh nhau. Thấy vậy Jin Hyuk liền tới gần quan sát. Toàn bộ những người trước mặt anh đều mặc trang phục cổ trang vô cùng kỳ lạ. Jin Hyuk tò mò chẳng lẽ dưới địa phủ cũng có diễn viên đóng phim điện ảnh hay sao? Lúc này một tên thích khách múa đao bỗng lao thẳng về phía Jin Hyuk nhưng đã bị tướng quân bắn hạ bằng một phát súng. Jin Hyuk đưa tay ra định gọi người đó để hỏi nơi đây là đâu nhưng bàn tay anh bỗng chạm phải một vũng máu. Với kinh nghiệm phong phú của một người bác sĩ, Jin Hyuk lập tức nhận ra đây là máu thật. Lúc này tướng quân cũng đã dẫn quân tới bao vây Jin Hyuk. Jin Hyuk nghi ngờ nhân sinh hỏi tướng quân nơi này là chốn quỷ quái nào và bọn họ đang làm cái gì ở đây. Tướng quân nghe xong không những không trả lời mà còn hạ lệnh cho thuộc hạ bắt giữ Jin Hyuk. Thấy tình hình có vẻ không khả quan cho lắm, Jin Hyuk liền lấy đèn pin ra soi về phía trước để nhìn cho rõ hơn. Trong lúc bất cẩn, Jin Hyuk đã chiếu đèn vào mắt ngựa. Con ngựa lập tức hoảng loạn khiến tướng quân ngã xuống đất. Nhân cơ hội này, Jin Hyuk lập tức co giò bỏ chạy. Chạy tới vách núi, Jin Hyuk bất cẩn ngã xuống phía dưới. Cũng may mà quai túi xách Jin Hyuk vẫn đeo trên người đã vướng vào một tảng đá nên anh mới giữ được cái mạng nhỏ của mình. Jin Hyuk cứ lơ lửng giữa lưng chừng núi mà không biết cách lên. Jin Hyuk chơi vơi giữa đời kêu cứu đến rát cổ mọi miệng nhưng vẫn không có ai tới. Đúng lúc Jin Hyuk sắp không chịu nổi nữa, Lee Ha Eun bỗng xuất hiện nắm chặt tay rồi kéo anh lên. Cuối cùng do sức cùng lực kiệt nên Jin Hyuk đã ngất đi. Jin Hyuk bỗng mơ thấy ngày đầu tiên mình tới bệnh viện làm việc. Khi có một bệnh nhân không rõ tên trong đầu có một khối u lớn cần phải phẫu thuật gấp. Trong khi tiến hành phẫu thuật, bác sĩ vô cùng ngạc nhiên khi phát hiện khối u có hình dạng của một bào thai. Jin Hyuk vốn đã hành nghề y bao nhiêu năm nay nhưng đây là lần đầu tiên anh gặp trường hợp lạ lùng như vậy. Khi lấy khối u ra trong đầu, Jin Hyuk văng vẳng câu nói tôi phải quay về khiến đầu anh đau như búa bổ. Jin Hyuk cố gắng nhẫn nhịn cơn đau tiếp tục tiến hành phẫu thuật. Buổi chiều cô bạn gái Mina của anh lại đưa một bệnh nhân tới, nhưng tỷ lệ thành công của ca phẫu thuật quá thấp nên Jin Hyuk đã không đồng ý tiếp nhận bệnh nhân. Cũng bởi vì chuyện này mà Jin Hyuk và Mina đã cãi nhau một trận khá ra gì và này nọ. Sau đó Mina đã giận dỗi lái xe rời đi, nhưng đi chưa được bao lâu Mina đã gặp phải một tai nạn giao thông nghiêm trọng. Một chiếc xe tải đâm thẳng vào xe Mina khiến cô cùng chiếc xe văng xa 10 mét. Nhìn Mina nằm trên giường bệnh, Jin Hyuk vô cùng tự trách bản thân vì đã cãi nhau với cô. Thế nhưng lúc đó Mina lại nói rằng hai người sẽ còn gặp lại nhau. Jin Hyuk không hiểu vì sao Mina lại ăn nói xả lơ như vậy. Hiện tại anh cũng không quan tâm được nhiều như thế. Trước mắt việc anh cần làm là tiến hành phẫu thuật cho Mina. Sau khi phẫu thuật thành công, Mina cũng đã qua giai đoạn nguy hiểm. Bây giờ mọi chuyện chỉ còn phụ thuộc vào ý chí của cô mà thôi. Cùng lúc này, bệnh nhân không rõ tên kia đang lén lấy dược phẩm cùng dụng cụ phẫu thuật trong kho thuốc. Anh ta cũng lấy đi khối u có hình bào thai được lấy từ trong não mình. Trên sân thượng, Jin Hyuk đang mải suy nghĩ vì sao bạn gái lại nói hai người sẽ còn gặp lại nhau. Vừa ngẩng đầu lên, Jin Hyuk đã thấy bệnh nhân vô danh cầm khối u trên tay bước về phía mình. Anh ta nói với Jin Hyuk rằng anh ta cần phải quay về rồi định nhảy từ trên cao xuống. Trong khi cố gắng ngăn cản bệnh nhân vô danh kia, Jin Hyuk đã bất cẩn trượt chân ngã xuống dưới. Chính vì vậy mà Jin Hyuk đã lạc vào vòng xoáy thời gian. Khi tỉnh lại, Jin Hyuk vẫn còn nghĩ bản thân đang nằm mơ, nhưng Lee Ha Eun vẫn đang nằm chình ình một đống bên cạnh anh. Lúc này Jin Hyuk mới nhận thức được bản thân không hề chiêm bao, anh thật sự đã xuyên không tới một thế giới khác. Người đàn ông này vô tình ngã từ trên lầu cao xuống, không ngờ lại xuyên không về 150 năm trước. Khi tỉnh lại thấy bên cạnh mình là một người đàn ông mặc trang phục cổ trang kỳ quái, Jin Hyuk không thể đoán được bản thân đang ở đâu và hiện tại đang là năm bao nhiêu. Lee Ha Eun nhìn Jin Hyuk như nhìn một tên ngốc. Còn có thể là năm nào nữa, hiện tại đang là thời Joseon năm 1860. Trước đây Jin Hyuk cũng đã từng học qua lịch sử. Thời Joseon năm 1860 chẳng lẽ anh vẫn đang chiêm bao hay sao? Nhưng nhìn vào những ngôi nhà dưới núi cùng cảnh tượng vô cùng chân thật, Jin Hyuk run rẩy nắm lấy những ngọn cỏ dưới đất. Đây không phải là mơ, Jin Hyuk thật sự đã xuyên không rồi. Trên phố, tướng quân Kim Kyung Tak đã dán vô số cáo thị nhằm truy bắt Jin Hyuk. Ai bắt được Jin Hyuk sẽ được tướng quân thưởng 100 lượng. Đúng lúc này, Lee Ha Eun vô tình đi ngang qua nhìn thấy bảng cáo thị. Đây chẳng phải tên khờ khi nãy hay sao? Lee Ha Eun lập tức dẫn Jin Hyuk tới nha huyện để đối chiếu. Để che giấu thân phận của Jin Hyuk, Lee Ha Eun đã lấy trộm quần áo của người khác cho anh thay. Khi Lee Ha Eun kéo Jin Hyuk tới nha huyện lại gặp phải đám côn đồ địa phương. Bọn chúng liền dẫn cả hai tới gặp Jupa. Lúc này Jin Hyuk vẫn chưa biết Lee Ha Eun cùng người của Jupa đang bàn cách đưa anh tới nha huyện để đổi lấy tiền. Sau đó Jupa và Lee Ha Eun đã cãi nhau om sòm vì chuyện chia chác tiền thưởng. Lúc này Jin Hyuk mới nhận ra họ muốn mang anh đi bán. Jin Hyuk định bỏ chúng nhưng lại bị bọn chúng đánh cho một trận. Khi đang ngồi đợi quan binh, Jupa vô tình bị mắc nghẹn. Thấy vậy, Lee Ha Eun liền kéo Jin Hyuk đi định bỏ chạy. Nhưng với lương tâm đạo đức của một người bác sĩ, Jin Hyuk không thể thấy chết mà không cứu. Jin Hyuk lập tức sử dụng phương pháp sơ cứu thời hiện đại giúp Jupa nhả dị vật ra nhưng không thành công. Lúc này Jin Hyuk bỗng nghĩ tới phương pháp mở một lỗ nhỏ ngay cổ họng để hút dị vật ra ngoài. Jin Hyuk sai người chuẩn bị nước nóng sát khuẩn dao phẫu thuật, nhưng đàn em của Jupa thấy Jin Hyuk chuẩn bị xuống tay với lão đại của mình thì không đồng ý. Bọn họ không hiểu Jin Hyuk đang muốn cứu hay giết người. Jin Hyuk khẳng định mọi người phải tin tưởng anh thì Jupa mới có cơ hội tiếp tục sống. Bởi vì không còn cách nào khác, mọi người đành phải đặt niềm tin vào anh.
Jin Hyuk lập tức tiến hành phẫu thuật hút dị vật ra ngoài. Sau một hồi nỗ lực cuối cùng Jin Hyuk đã thành công kéo Jupa từ quỷ môn quan về lại nhân thế. Mọi người nhìn thấy Jupa tỉnh lại thì vô cùng vui mừng. Lúc này quan binh của tướng quân Kim Ki-ung Tắc cũng đã tới nơi. Cũng may Lee Ha-eung kịp thời phát hiện, sau đó hét to lên là cháy rồi nhằm gây hỗn loạn giúp Jin Hyuk chạy thoát thân. Khi Jin Hyuk cùng Lee Ha-eung đang lẩn trốn quan binh, Jin Hyuk bỗng nhìn thấy một cô nương có dáng vẻ y hệt Mina. Jin Hyuk lập tức đuổi theo nhưng vẫn lạc mất cô nương kia. Buổi tối Jin Hyuk đang đi trên đường thì đụng phải một thư sinh đang bị thương. Thư sinh còn chưa kịp nói câu nào thì đã xỉu ngang xỉu dọc ngay tại chỗ. Hàng xóm nhìn thấy liền dẫn hai người về nhà của thư sinh kia. Nhìn thấy cô nương vừa mới bước ra chính là người mình đang đi tìm, Jin Hyuk không dám tin vào mắt mình. Sau khi xác nhận cô nương kia không phải bạn gái mình, Jin Hyuk liền giải thích anh vô tình gặp Hong Jong trên đường đi. Sau đó họ đã đưa Hong Jong về phòng. Thấy cô nương kia đang định thoa thuốc giúp Hong Jong, Jin Hyuk lập tức cản lại. Tôi là bác sĩ, cô làm như vậy không có tác dụng đâu. Trong đầu Hong Jong đang có máu tích tụ, cô làm như vậy cũng không có tác dụng. Jong Jae cầu xin Jin Hyuk cứu anh trai mình nhưng sau một hồi nghĩ ngợi Jin Hyuk đã từ chối rồi bỏ ra ngoài. Jin Hyuk biết rằng nếu muốn cứu Hong Jong thì nhất định phải tiến hành phẫu thuật mổ não. Nhưng ở thời Joseon chắc chắn mọi người chưa từng nghe qua tiến hành phẫu thuật não bộ. Jin Hyuk biết chắc người dân ở đây sẽ không đồng ý để anh làm như vậy. Lúc này Jong Jae bỗng quỳ xuống cầu xin Jin Hyuk cứu mạng anh trai mình. Jin Hyuk bỗng nhớ lại những lời Mina từng nói, thân là một bác sĩ nếu vẫn còn hy vọng thì không nên bỏ mặc bệnh nhân của mình. Hơn nữa cô nương trước mắt nhìn vô cùng giống bạn gái mình. Jin Hyuk quyết định thử làm liều một phen dù có khó khăn như thế nào. Nghĩ là làm, Jin Hyuk xuống kho dụng cụ tìm búa sắt cùng với mũi khoan. Sau đó anh đưa Jong Jae nhờ cô dùng nước sôi sát khuẩn. Mẫu thân của Jong Jae nhìn thấy thì vô cùng nghi ngờ nhân sinh. Ai đời bác sĩ lại dùng búa để cứu chữa cho bệnh nhân có bao giờ. Sau khi chuẩn bị mọi thứ, Jin Hyuk lập tức tiến hành phẫu thuật cho Hong Jong. Lúc này một A Hoàn đột nhiên nhớ ra người đang làm phẫu thuật cho Hong Jong chính là tên đạo tặc bị truy nã trên phố. Jong Jae nghe vậy lập tức mở cửa vào phòng. Thấy Jin Hyuk đang dùng búa sắt đục đầu anh trai mình, Jong Jae tức giận yêu cầu Jin Hyuk dừng tay ngay lập tức. Jin Hyuk không những không ngừng mà ngược lại còn thao tác nhanh nhẹn hơn. Lúc này mẫu thân của Hong Jong cũng bước vào phòng. Thấy đầu của con trai đang bị người khác đục đẽo, bà lập tức ngất xỉu ngay tại chỗ. Jin Hyuk tức giận hét lớn yêu cầu mọi người ra ngoài. Sau khi ra ngoài, Jong Jae liền nhờ hàng xóm báo với nha phủ. Sau đó Jong Jae lại quay về phòng. Lúc này Jin Hyuk vui vẻ nói với Jong Jae rằng trong đầu Hong Jong thật sự có máu bầm. Nghe vậy Jong Jae càng điên tiết hơn. Cô rút con dao ra quyết sống mái với Jin Hyuk một phen. Jong Jae sống từng ấy năm chưa bao giờ nghe tới phẫu thuật não. Jin Hyuk vội vàng giải thích cho Jong Jae nghe phương pháp phẫu thuật của mình. Nếu Jong Jae thật sự muốn cứu Hong Jong thì không được ở đây làm loạn gây mất tập trung cho Jin Hyuk. Sau đó Jin Hyuk tiếp tục tiến hành phẫu thuật. Jong Jae cũng biết điều mà đưa ngọn đèn dầu về phía anh. Sau một đêm nỗ lực cuối cùng Jin Hyuk cũng thành công hoàn thành ca phẫu thuật. Jong Jae tỏ ra hoài nghi về cái lỗ trên đầu anh trai. Jin Hyuk giải thích chỉ cần dưỡng thương một thời gian là vết thương sẽ lành lại. Hơn nữa chỉ một vài ngày nữa là Hong Jong sẽ tỉnh lại. Bận rộn suốt một đêm, Jin Hyuk muốn ra ngoài hít thở một chút, nhưng vừa bước ra khỏi cửa Jin Hyuk đã bị quan binh tóm gọn. Lúc này Jong Jae mới hối hận vì đã báo tin cho quan binh. Cô vội vàng giải thích với tướng quân Kim Ki-ung Tắc nhưng tướng quân không bỏ vào tai. Kim Ki-ung Tắc lập tức cho người kéo Jin Hyuk đi. Tới nha phủ, Kim Ki-ung Tắc trói Jin Hyuk trên một chiếc ghế dài dùng cực hình tra tấn anh. Lúc này Jong Jae tới tận phủ tướng quân cầu xin anh tha mạng cho Jin Hyuk. Tất cả đều cho Jong Jae đã hiểu lầm. Jong Jae cho biết Jin Hyuk sở hữu y thuật vô cùng cao siêu bởi chính anh đã cứu mạng anh trai cô. Nếu Jin Hyuk là đạo tặc thì anh đã không bất chấp tất cả để cứu người như vậy. Nể tình Jong Jae, tướng quân đã cho Jin Hyuk thời gian 3 ngày. Sau 3 ngày nếu Hong Jong tỉnh lại thì Jin Hyuk sẽ được tha mạng, còn nếu không thì anh sẽ được đi theo tiếng gọi của Diêm Vương. Sau đó họ giam giữ Jin Hyuk tại nhà lao. Tới chiều tối Lee Ha-eung cũng bị nhốt vào nhà lao vì cái tội cờ bạc. Lee Ha-eung nhìn thấy Jin Hyuk thì mừng như vớ được vàng. Đây chẳng phải 100 lượng của ông hay sao? Jin Hyuk vì chuyện Lee Ha-eung muốn bán anh đi mà ghi thù không muốn nói chuyện với ông. Lúc này Lee Ha-eung bỗng lớn tiếng la mắng: "Quản ngục ở đây đâu? Các ngươi không biết ta là ai hay sao mà dám bắt ta? Nói cho nhà ngươi biết ta chính là hoàng thân quốc thích Lee Ha-eung." Jin Hyuk nghe thấy vậy thì vô cùng kinh ngạc. Lẽ nào người đàn ông này chính là Thái thượng quân Lee Ha-eung hay sao? Lee Ha-eung lớn tiếng của trách Jin Hyuk gan to bằng trời mới dám nói những lời đại nghịch bất đạo như vậy. Jin Hyuk nghi ngờ nhìn người đàn ông trước mặt mình. Anh không dám tin người đàn ông này chính là phụ thân của vua Gujong. Lee Ha-eung cũng hoài nghi muốn biết Jin Hyuk rốt cuộc là ai mà sở hữu y thuật cao siêu như thế. Jin Hyuk biết cho dù anh có nói ra sự thật thì Lee Ha-eung cũng không tin. Chính vì vậy Jin Hyuk đành nói dối rằng anh đã bị mất ký ức, không nhớ được mình là ai. Ngày hôm sau Jong Jae đích thân tới nhà lao thăm Jin Hyuk. Nhân đây Jong Jae đã nói lời xin lỗi Jin Hyuk. Sau đó Jong Jae đã lấy ra chiếc nhẫn kim cương Jin Hyuk để quên. Jin Hyuk liền nhờ Jong Jae giúp mình cất giữ nó. Đã 3 ngày trôi qua, Hong Jong vẫn chưa tỉnh lại. Chính vì vậy Jin Hyuk đã được giải ra pháp trường để lên đường đi về với đất mẹ. Trên pháp trường tên đồ tề cầm chiếc đao lớn múa qua múa lại. Trời đất quỷ thần ơi, đã bị lôi đi tử hình rồi còn bị tra tấn tinh thần như vậy. Khi đồ tể chuẩn bị xuống tay, Jin Hyuk đột nhiên đứng bật dậy. Rõ ràng Jin Hyuk là một bác sĩ hành hiệp cứu người, vậy mà những người ở đây lại muốn tiễn anh đi chầu Diêm Vương. Ki-ung Tắc liền bước tới cãi nhau với Jin Hyuk một trận ra trò.
Đúng lúc này Hong Jong, người được Jin Hyuk cứu sống, bỗng xuất hiện như một phép màu. Hong Jong vừa tới liền nói rõ mọi chuyện với Kyung Tak. Anh khẳng định Jin Hyuk không phải kẻ giết người mà là ân nhân cứu mạng của anh. Ngự y đứng bên cạnh cảm thấy chuyện này vô cùng hoang đường. Hành y đã bao nhiêu năm bọn họ chưa từng nghe tới chuyện mở hộp sọ để cứu người. Ngự y khẳng định những gì Jin Hyuk sử dụng đều là tà thuật, còn việc Hong Jong tỉnh lại cũng chỉ là chó ngáp phải ruồi mà thôi. Thừa tướng nghĩ rằng Hong Jong đang bị tà thuật mê hoặc, lập tức hạ lệnh cho người chém Jin Hyuk. Thế nhưng thừa tướng vừa dứt lời đã lăn quay ra đất. Cảnh tượng lúc đó vô cùng hỗn loạn. Sau khi bắt mạch cho thừa tướng, ngự y an ủi mọi người không cần quá lo lắng, thừa tướng chỉ đang quá lao lực mà thôi, chỉ cần nghỉ ngơi vài ngày là chuyện đâu sẽ vào đó. Thế nhưng Jin Hyuk lại cho rằng tình hình sức khỏe của thừa tướng đang vô cùng xấu. Sau đó anh liền nói ra một loạt những phản ứng xấu thừa tướng gặp phải những ngày gần đây. Nô bộc đứng một bên nghe xong liền khẳng định những gì Jin Hyuk vừa nói hoàn toàn chính xác. Jin Hyuk khẳng định bệnh tình của thừa tướng vô cùng nguy hiểm bởi trong đầu ông đang có một cục máu đông. Nếu thừa tướng không được chữa trị kịp thời thì ông có thể đi chầu Diêm Vương bất cứ lúc nào. Ngự y thấy vậy liền cho rằng Jin Hyuk ăn nói xà lơ, còn chưa bắt mạch đã phán như thần. Thế nhưng lúc này Kyung Tak đã quá vội cứu người. Anh không nghĩ nhiều, bước tới hỏi Jin Hyuk liệu thừa tướng có còn khả năng cứu chữa không. Jin Hyuk biết đây là cơ hội sống cuối cùng của mình, lập tức thề thốt nếu không thể cứu thừa tướng anh sẽ đi chầu Diêm Vương theo ông. Mặc dù kinh nghiệm của Jin Hyuk vô cùng dày dặn nhưng lần này anh vẫn vô cùng căng thẳng. Dù sao ca phẫu thuật này cũng có liên quan tới tính mạng của anh mà. Jin Hyuk cầu nguyện phán đoán của mình không sai để giữ cái mạng quèn này. Để tăng tốc tiến độ phẫu thuật, Jong Ray quyết định tới giúp anh một tay. Ngự y chứng kiến quá trình phẫu thuật không khỏi cảm thấy buồn nôn. Ông cho rằng Kyung Tak để Jin Hyuk chữa trị cho thừa tướng là một quyết định sai lầm. Sau khi mở được hộp sọ của thừa tướng, Jin Hyuk phát hiện trong não ông không có máu đông. Không còn cách nào khác, Jin Hyuk đành phải tiến hành mở hộp sọ thêm một lần nữa. Kyung Tak lập tức nổi giận. Đây là não người chứ không phải đồ chơi. Cứ mở đi mở lại như vậy thì người sống rồi cũng sẽ biến thành người chết. Jin Hyuk biết thời gian không còn nhiều, cầu xin Kyung Tak để yên cho mình tiếp tục công việc. Mặc dù Kyung Tak cảm thấy vô cùng nghi ngờ nhân sinh, nhưng chuyện đã đến nước này anh không còn cách nào khác ngoài việc đặt niềm tin ở Jin Hyuk. May mắn thay, khi Jin Hyuk mở hộp sọ ở một bên khác, anh đã nhìn thấy cục máu đông. Ngự y không dám tin vào mắt mình liền lao lên phía trước nhìn thêm một lần nữa. Ông không ngờ trên đời này lại có cách cứu người kỳ lạ đến như vậy. Nhờ cứu được thừa tướng mà Jin Hyuk giữ được mạng sống. Mấy ngày sau khi khỏi bệnh, thừa tướng liền tổ chức yến tiệc mời các quan thần. Đương nhiên ông cũng không quên mời Jin Hyuk, người đã cứu sống ông. Jong Ray thấy kiểu tóc của Jin Hyuk không phù hợp với thời đại liền giúp anh sửa lại một chút. Tại yến tiệc nghe mọi người giới thiệu Jin Hyuk mới biết Kyung Tak là hôn phu của Jong Ray. Đột nhiên bên dưới có người đuối nước. Mọi người có mặt tại buổi tiệc đều nhìn thấy nhưng đều đứng trên bờ nhìn mà không làm gì. Thấy vũ nữ sắp chết đuối, Jin Hyuk lập tức cởi áo nhảy xuống nước vớt vũ nữ lên bờ. Lúc này vũ nữ đã mất đi ý thức. Jin Hyuk lập tức tiến hành cấp cứu giúp nước trong phổi vũ nữ trào ra ngoài. Mọi người thấy vậy đều ngơ ngác ngỡ ngàng bật ngửa. Tại sao giữa ban ngày ban mặt Jin Hyuk lại dám ấn lên ngực con gái nhà người ta như vậy? Sau một hồi cấp cứu tình hình vẫn không khả quan hơn là bao. Thấy tình hình cấp bách, Jin Hyuk lập tức tiến hành hô hấp nhân tạo. Những người có mặt đều kinh ngạc đến mức mắt chữ A miệng chữ O. Họ không hiểu vì sao Jin Hyuk lại làm như vậy với xác chết. Cuối cùng vũ nữ cũng đã tỉnh lại. Sau khi biết Jin Hyuk là ân nhân cứu mạng của mình, vũ nữ liền hẹn anh tối tới khuê phòng của mình để báo đáp ân tình. Thế nhưng Jin Hyuk lại là chính nhân quân tử. Anh vội từ chối rồi quay người bỏ đi. Lee Ha Eung ngồi một bên mà tiếc thay cho Jin Hyuk. Miếng ngon dâng đến tận miệng mà còn từ chối. Jin Hyuk đuổi theo Jong Ray giải thích việc anh làm khi nãy là hô hấp nhân tạo, một trong những phương pháp cứu người đuối nước. Jong Ray không thể hiểu nổi. Cho dù có là cứu người thì Jin Hyuk cũng không thể làm như vậy bởi anh đang hủy hoại sự trong sạch của con gái nhà người ta. Trên đường quay về, hai người gặp một toán quan binh đang cưỡi ngựa. Bà mẹ thấy con trai mình đang chơi giữa đường liền xông lên ôm lấy con. Chính vì vậy bà đã bị vó ngựa đạp ngã lăn quay ra đất. Quan binh không những không thấy hối lỗi mà còn cảm thấy xui xẻo khi gặp hai mẹ con họ. Jin Hyuk nhìn vết thương của bà mẹ liền phán đoán động mạch của bà đã vỡ. Nếu mất máu quá nhiều bà chắc chắn sẽ phải đi về nơi chín suối. Chính vì vậy Jin Hyuk cần tiến hành phẫu thuật khâu vết thương ngay lập tức. Những người xung quanh đều chỉ biết đứng nhìn, không một ai sẵn sàng giúp đỡ bọn họ. May mà đúng lúc này Lee Ha Eung đi ngang qua, hai người liền khiêng bà mẹ về nhà. Thế nhưng khi tới nơi bọn họ lại sững sờ trước cảnh tượng nghèo nàn trước mắt. Đây là lần đầu tiên Jin Hyuk được chứng kiến cảnh tượng người dân phải sống một cuộc sống lầm than như vậy. Khi Jin Hyuk chuẩn bị tiêm thuốc gây mê, Jong Ray liền tò mò hỏi đây là thứ gì. Jin Hyuk giải thích thứ thuốc này có thể giảm cảm giác đau đớn. Thế nhưng lượng thuốc anh mang bên mình còn lại rất ít. Ca Bốc thấy vậy liền ngăn cản Jin Hyuk rồi đuổi anh ra khỏi nhà. Jin Hyuk muốn biết lý do nhưng Ca Bốc không nói. Ca Bốc cho rằng vợ anh dù sao cũng sẽ ngỏm củ tỏi. Thấy Jin Hyuk không chịu rời đi, Ca Bốc cầm dao định tiễn vợ về nơi chín suối. Jin Hyuk dùng hết sức bình sinh để ngăn cản, không may bị dao rơi trúng tay. Khi Ca Bốc định ra tay một lần nữa, cậu con trai đã chắn phía trước xin bố tha mạng cho mẹ. Thế nhưng người vợ lại muốn nghe theo quyết định của chồng. Cô liền đẩy đứa con trai sang một bên kêu đứa trẻ phải nghe lời cha. Dù sao bà cũng chẳng sống được bao lâu, đi chầu trời sớm còn bớt được một miệng ăn. Ca Bốc thương vợ thương con không kìm được mà bật khóc nức nở. Đương nhiên Ca Bốc rất muốn cứu vợ nhưng anh không đủ kinh phí để trả đại phu. Jin Hyuk nghe xong liền khẳng định anh sẽ không lấy bất cứ một đồng nào. Sau đó Jin Hyuk lấy ra chỉ y tế tiến hành phẫu thuật cho người bị thương. Nhìn đối phương, Jin Hyuk bỗng cảm thấy vô cùng rối bời.
Ở thời đại này nghèo khó còn đáng sợ hơn cái chết. Những người nghèo chỉ biết sống lay lắt không thể thấy được ánh sáng hy vọng. Trên đường về nhà, Jin Hyuk và Jong Ray phát hiện con đường vốn luôn nhộn nhịp nay bỗng vô cùng ảm đạm. Khi hai người còn đang không hiểu chuyện gì đang xảy ra thì một ông chú bỗng ngã lăn quay ra đất. Ông chú không ngừng nôn mửa kèm theo đau bụng. Jin Hyuk muốn chữa trị cho đối phương nhưng Jong Ray lại sợ hãi lùi về phía sau. Jong Ray biết căn bệnh đáng sợ này. Ở thời cổ đại nếu có dịch bệnh cả làng sẽ ngỏm củ tỏi mà không có thuốc chữa. Jin Hyuk biết dịch bệnh mà Jong Ray nhắc tới chính là bệnh tả do người dân thường xuyên uống nước lã và ăn đồ sống. Mặc dù ở thời hiện đại căn bệnh này không còn nhưng nó từng là một nỗi ám ảnh đối với rất nhiều người. Một khi dịch bệnh lây lan khắp nơi sẽ toàn là xác chết. Jin Hyuk cảm thấy không yên tâm. Ngày hôm sau Jin Hyuk đến một ngôi làng nơi dịch bệnh đã lây lan. Những người sống ở đây đa số đều đã nhiễm bệnh tả. Jin Hyuk lo lắng tìm đến nhà của đại phu nhưng đại phu đang hớt hải thu dọn đồ đạc bỏ trốn. Đại phu còn nói với Jin Hyuk rằng đây là căn bệnh vô phương cứu chữa cho nên ông có ở lại cũng chẳng ích gì. Mọi người vẫn còn trẻ không muốn ra đi mãi mãi sớm như vậy. Jin Hyuk liền hỏi gia nhân xem đại phu đang ở đâu. Tới nơi thấy đại phu Heo Wang đang viết bùa chú cho bệnh nhân. Jin Hyuk tức giận hỏi ông ta vì sao không nghĩ cách cứu người mà lại đi lừa gạt người dân nghèo khổ. Heo Wang tức giận hỏi Jin Hyuk chẳng lẽ anh không biết căn bệnh này không có thuốc chữa hay sao? Một khi đã nhiễm bệnh thì ngay cả vua cũng phải lập đàn cầu khấn xua đuổi căn bệnh chứ đừng nói là người dân. Nhìn đám người vô tri trước mắt Jin Hyuk tức muốn ói máu. Jin Hyuk khẳng định bệnh tả lây nhiễm là do vi khuẩn trong ruột gây ra. Trên nôn dưới ẻ chảy cuối cùng mất nước quá nhiều mà ngỏm củ tỏi. Heo Wang nghe xong mà ôm bụng cười bò. Nếu như Jin Hyuk nói thì chẳng phải người bệnh chỉ cần uống nhiều nước là khỏi bệnh rồi sao? Dịch bệnh đã kéo dài 7 năm mà Heo Wang vẫn bình yên vô sự cũng chỉ vì một đống bùa chú trên người ông. Heo Wang còn chưa dứt lời đã cảm thấy cơ thể có gì sai sai. Cuối cùng Heo Wang trực tiếp nôn lên người Jin Hyuk. Thấy Heo Wang có biểu hiện của việc nhiễm bệnh, Jin Hyuk liền đưa ông về phòng khám. Các đại phu thấy Heo Wang thành bộ dạng như vậy cũng sợ hãi co giò bỏ chạy. Hết cách Jin Hyuk đành đứng dậy kêu gọi mọi người chung tay chống lại dịch bệnh. Jin Hyuk cách ly người bệnh sau đó cho người khỏe mạnh đi tìm nguồn nước sạch, đường và muối. Thế nhưng Ca Bốc đã tìm khắp làng cũng chỉ có một ít muối và nước. Trong điều kiện thiếu thốn, Jin Hyuk tự tạo ra nước điện giải muốn dùng nó để cứu chữa cho mọi người. Lee Ha Eung vừa về đến nhà đã thấy con trai cũng đã bị nhiễm dịch tả. Ông hốt hoảng cõng cậu bé đi tìm ngự y. Thế nhưng ngự y đâu dám tiếp xúc với người nhiễm bệnh. Thấy cha con Lee Ha Eung tới, ngự y liền cho người đuổi họ đi. Khi Lee Ha Eung không biết phải làm sao, ông bỗng nhớ tới Jin Hyuk có y thuật cao siêu. Thế nhưng Jin Hyuk ở bên này không được thuận lợi cho lắm. Người bị bệnh không thể nào uống nổi thứ nước khó nuốt anh tạo ra. Ca Bốc cũng tới hỏi thăm tình hình của vợ mình. Jin Hyuk cho biết tình hình không được khả quan cho lắm, chỉ có khi được truyền nước mới ổn được. Nhưng ở thời đại này làm gì có công cụ truyền nước. Ca Bốc khẳng định đây không phải là vấn đề bởi anh là thợ rèn. Jin Hyuk muốn gì anh cũng có thể tạo ra. Khi Jin Hyuk lấy kim tiêm ra, Ca Bốc liền ngơ ngàng bật ngửa. Để làm được ống kim nhỏ như thế này thật sự khó như lên trời. Sau đó Jin Hyuk vẽ một bình nước xuống đất. Cái này thì quá là đơn giản đối với Ca Bốc. Bây giờ chỉ còn thiếu đường ống dẫn nước. Thế nhưng Ca Bốc không biết ống cao su là cái gì. Lúc này Jin Hyuk mới nhớ ra ở thời đại này vẫn chưa có ống cao su. Cũng may mà trong túi Jin Hyuk vẫn còn một ít. Ca Bốc có thể làm ra bình thủy tinh và kim tiêm, thế nhưng anh không có tiền. Giá của thủy tinh và sắt thì lại không hề rẻ chút nào. Khi hai người không biết phải làm thế nào, Lee Ha Eung bỗng cõng con trai đến. Đối với Lee Ha Eung tiền không phải vấn đề, chuyện này cứ để ông lo. Chỉ cần Jin Hyuk có thể chữa trị cho con trai ông, mọi chi phí cứ để ông lo. Nhìn cậu bé đang hôn mê, Jin Hyuk đoán rằng đây chính là hoàng đế Gujong trong tương lai. Nếu cậu bé ngỏm củ tỏi, lịch sử nhất định sẽ thay đổi theo. Nghĩ đến đây, Jin Hyuk quyết định dù có như thế nào cũng phải cứu sống cậu bé. Cùng lúc đó, đại phu Heo Wang vẫn không ngừng khóc lóc ỉ ôi nói mình không muốn đi chầu Diêm Vương. Thấy Heo Wang như vậy, Jin Hyuk vô cùng tức giận. Jin Hyuk kêu Heo Wang muốn sống thì ngậm miệng lại. Khi Heo Wang bình tĩnh lại mới phát hiện người nằm bên cạnh đã không còn hơi thở. Jin Hyuk bất lực rơi nước mắt. Mọi cố gắng anh bỏ ra đều đã đổ sông đổ bể. Ra bên ngoài thấy mọi người liên tục khiêng xác đi vứt, Jin Hyuk bỗng mất niềm tin vào cuộc sống. Jin Hyuk không biết bản thân phải làm gì để cứu giúp mọi người. Lúc này Jong Ray cũng đã mang ống cao su tới cho Jin Hyuk. Jin Hyuk thấy vậy liền kêu Jong Ray quay về bởi dịch bệnh nơi này đang vô cùng nghiêm trọng. Thế nhưng Jong Ray kiên quyết muốn ở lại giúp đỡ mọi người. Trong khi hai người đang cãi qua cãi lại, Heo Wang bỗng chạy ra ngoài báo tin mình đã khỏe lại. Thấy nỗ lực của mình cuối cùng cũng được đền đáp, Jin Hyuk liền lấy lại ý chí. Lúc này Ca Bốc cũng đã mang dụng cụ truyền nước tới. Jin Hyuk liền lắp chúng lại với nhau rồi dạy Jong Ray cách cắm kim. Chỉ cần dùng rượu khử trùng rồi từ từ đâm kim vào mạch máu. Một lúc sau hai người phát hiện sau khi được truyền nước, cậu bé không những không đỡ mà còn ngày càng chuyển nặng. Hết cách, Jin Hyuk đành đâm kim lên đùi cậu bé, cố gắng truyền nhiều nước để tránh sơ suất. Sau đó Jin Hyuk ngồi bên canh chừng cậu bé. Là bác sĩ đã nhiều năm nhưng đây là lần đầu tiên Jin Hyuk khao khát cứu sống một người đến như vậy. Trời không phụ lòng người, cuối cùng cậu bé đã tỉnh lại. Sau khi biết tin, mọi người vui mừng khôn xiết. Đại tiện bình thường chứng tỏ cậu bé đã khỏe mạnh. Điều này chứng tỏ sự cố gắng của mọi người không phải là vô nghĩa. Lúc này một người nặc danh đã gửi rất nhiều lương thực và muối tới ngôi làng nhỏ. Số muối này đủ để cứu chữa toàn bộ người bị bệnh tại đây. Mọi người thấy vậy liền vỗ tay ăn mừng. Đúng lúc này sự cố đã xảy ra. Jin Hyuk còn chưa kịp vui mừng đã phát hiện bản thân cũng đã nhiễm bệnh. Đại phu Heo Wang vô cùng tự trách bản thân. Cũng chỉ vì ông đã nôn lên người Jin Hyuk mới khiến anh bị nhiễm bệnh.
Jin Hyuk biết mức độ lây lan của căn bệnh này rất ghê gớm liền bắt Jong Rae ra ngoài. Thế nhưng Jong Rae biết lúc này chỉ có mình cô có khả năng cứu sống Jin Hyuk. Jong Rae lấy công cụ truyền nước trước đó rồi từ từ đâm kim tiêm vào mạch máu của Jin Hyuk. Lúc này Jin Hyuk cũng cảm nhận được cảm giác đau đớn, cảm giác bất lực khiến con người ta không còn muốn sống. Sau một đêm bệnh tình của Jin Hyuk ngày một nghiêm trọng, Jong Rae bỗng nhớ tới cách Jin Hyuk cứu con trai Lee Ha-eung, xen chừng việc cắm kim tiêm lên đùi sẽ mang đến hiệu quả cao hơn. Thế nhưng ở thời đại này vẫn còn nam nữ thụ thụ bất thân, nếu làm như vậy sẽ ảnh hưởng tới sự trong sạch của Jong Rae. Thế nhưng nhìn Jin Hyuk đang dần lịm đi, Jong Rae không còn nghĩ ngợi quá nhiều, cứu một mạng người còn hơn xây 10 cái nhà nghỉ. Trong cơn mê man, Jin Hyuk thấy bản thân đang đứng trên tầng thượng. Jin Hyuk biết những người ở thời cổ đại đang rất cần anh. Cuối cùng Jin Hyuk không do dự mà nhảy xuống dưới. Quả nhiên anh đã tỉnh lại. Bên này Lee Ha-eung cũng không rảnh rỗi gì cho cam. Lee Ha-eung tới chỗ ngự y khoe khoang chuyện Jin Hyuk đã cứu sống rất nhiều người nhờ phương pháp chữa trị đặc biệt. Lee Ha-eung hy vọng triều đình có thể hỗ trợ vật tư, đồng thời ghi chép lại phương thức chữa trị vào sử sách để phổ biến rộng rãi. Ngự y nghe xong liền đồng ý mà không hề do dự. Thế nhưng nếu làm như vậy, ngự y nhất định sẽ mất chỗ đứng trong triều đình. Tối đó ngự y báo cáo với thừa tướng tình hình dịch bệnh của ngôi làng nhỏ đã mất kiểm soát. Trước khi dịch bệnh lan tới hoàng cung, bọn họ phải thiêu rụi ngôi làng nhỏ ngay lập tức nếu muốn được sống yên ổn. Thừa tướng cũng sợ chuyện này sẽ xảy ra liền phái Kyung Tắc thiêu rụi ngôi làng nhỏ. Lee Ha-eung thấy quan binh tới tưởng họ mang vật tư đến còn vui vẻ chào đón. Ai ngờ quan binh lại rút kiếm ra rồi hạ lệnh cho người phóng hỏa. Hết cách người khỏe mạnh đành dìu người bệnh đi trốn. Đúng lúc này con trai Ca Bốc bỗng nhiên mất tích. Khi sáng cậu bé đã ra ngoài chơi trốn tìm cùng những đứa trẻ khác không biết giờ đang ở đâu. Hai vợ chồng Ca Bốc lập tức chạy đôn chạy đáo khắp nơi tìm con trai. Cuối cùng người vợ phát hiện con trai đang ở trong nhà kho. Lúc này ngọn lửa đã chặn kín lối vào không thể thoát ra. Hết cách người vợ chỉ có thể đổ chút nước còn lại lên người con trai. Jin Hyuk sau khi biết tin liền muốn lao vào biển lửa cứu người. Thế nhưng mọi chuyện đã quá muộn, Lee Ha-eung không muốn anh hy sinh vô ích. Khi ngọn lửa được dập tắt, trong nhà chỉ còn lại cái xác bị thiêu cháy. Khi mọi người đang đau lòng không thôi, Jin Hyuk bỗng phát hiện tay của cậu nhóc vẫn còn cử động. Hóa ra người mẹ đã hy sinh thân mình để bảo vệ con trai. Jin Hyuk lập tức hiểu ra vấn đề. Người phụ nữ này đáng lẽ đã phải chết từ ngày bị ngựa đá. Lịch sử cũng sẽ không vì sự cố gắng của Jin Hyuk mà thay đổi. Sau khi hay tin Jin Hyuk khỏi bệnh, vũ nữ Chun Hong đã mở tiệc chiêu đãi anh. Trong lúc nói chuyện, Chun Hong nhờ Jin Hyuk xem bệnh cho cô bạn thân của mình. Nửa tháng trước cô gái phát hiện trên người mình xuất hiện một vài bọng nước, sau đó bắt đầu thối rữa. Tới nay bọng nước đã lan ra khắp cơ thể. Jin Hyuk vừa nhìn đã biết cô gái mắc giang mai chỉ có penicillin mới có thể chữa được. Mặc dù ở thời hiện đại giang mai chỉ là một căn bệnh nhỏ, nhưng ở thời cổ đại đó lại là bệnh vô phương cứu chữa. Khi Jin Hyuk kiểm tra cơ thể của Jeosin mới phát hiện ngự y đã sử dụng thủy ngân với ý định lấy độc trị độc. Jin Hyuk khẳng định làm như vậy không những không có tác dụng mà còn khiến bệnh tình xấu hơn. Jin Hyuk muốn ngăn cản nhưng Jeosin đã không còn tha thiết được sống. Trước kia biết bao chàng trai mê mệt nhan sắc của Jeosin, thế nhưng giờ đây ai nhìn thấy cô cũng cảm thấy ghê tởm. Jeosin không thể nào chấp nhận sự thật này. Jin Hyuk nghe mà tức cái lồng ngực nhưng cũng chẳng thể làm gì. Quay về ngôi làng nhỏ, nhìn thấy đại phu đang cầm đống quýt bị hỏng, Jin Hyuk chợt nhớ ra điều gì đó. Khi Jin Hyuk còn học đại học, giáo sư từng nói không cần thiết bị tiên tiến cũng có thể tạo ra penicillin. Khi đó Jin Hyuk đang phân tâm, Mina còn nhắc nhở anh chú ý vào bài giảng. Sau khi tan học, Mina còn cùng Jin Hyuk ôn lại quá trình tạo ra penicillin. Nhưng đã nhiều năm trôi qua, những ký ức đó cũng không còn trọn vẹn. Jin Hyuk chỉ đành cố gắng nhớ lại mọi thứ. Sau một đêm miệt mài suy nghĩ, cuối cùng Jin Hyuk cũng vẽ ra quá trình hoàn chỉnh. Jin Hyuk lập tức cho thợ rèn chế tạo công cụ và cho người đi thu thập đồ ăn bị nấm mốc. Sau đó Jin Hyuk tới gặp Jeosin lấy lớp biểu bì để làm thí nghiệm. Sau khi chuẩn bị mọi thứ xong xuôi, Heo Wang vẫn thắc mắc vì sao nấm mốc có thể chữa bệnh. Jin Hyuk khẳng định nếu thành công thì không chỉ bệnh giang mai mà những bệnh khác cũng có thể chữa. Heo Wang vô cùng vui mừng, nếu thành công phát minh của Jin Hyuk nhất định sẽ nổi tiếng khắp cả nước. Tên tuổi của Jin Hyuk nhất định sẽ được ghi chép vào sử sách để người đời ca tụng. Lời nói của Heo Wang đã đánh thức Jin Hyuk. Anh chợt nhớ tới chiếc điện thoại không thể sử dụng của mình. Cả Jin Hyuk và chiếc điện thoại đều không nên xuất hiện ở thời đại này. Nếu tạo ra penicillin, bản thân Jin Hyuk sẽ thay đổi lịch sử. Jong Jae vừa mang đồ ăn bị nấm mốc tới thì Jin Hyuk thông báo anh đã dừng việc sáng chế thuốc. Jong Jae không hiểu vì sao Jin Hyuk lại đột ngột dừng lại trong khi mọi người đều đang tích cực phối hợp. Jin Hyuk không biết phải giải thích như thế nào, đành quay người bỏ đi. Tới chiều, Lee Ha-eung lén lút đưa Jeosin tới ngôi làng nhỏ nhờ Jin Hyuk giữ bí mật chuyện này bởi Jeosin đang bị quan triều đình truy sát. Jeosin bị nhiễm giang mai cũng chỉ vì thừa tướng ép cô phải phục vụ quan Tây. Thế nhưng triều đình lại quy định không một ai được qua lại với người Tây. Một khi bị phát hiện, vua sẽ cho tru di cửu tộc. Khi Lee Ha-eung hỏi việc chế tạo thuốc có tiến triển gì không, Jin Hyuk lại nói anh không thể tiếp tục công việc này. Mọi thứ phải thuận theo tự nhiên, Jin Hyuk không thể thay đổi lịch sử. Lee Ha-eung tức giận mắng Jin Hyuk như tát nước. Trách nhiệm của một người làm y là phải cứu người. Chẳng lẽ chỉ vì cái thứ gọi là lịch sử mà Jin Hyuk có thể thấy chết không cứu hay sao? Lời nói này khiến Jin Hyuk cảm thấy áy náy không thôi. Ngày hôm sau khi mang cơm tới cho Jeosin, Jin Hyuk mới phát hiện cô đã biến mất. Jin Hyuk lập tức đi tìm khắp nơi nhưng vẫn không thấy Jeosin đâu. Cuối cùng anh thấy cô đang ngồi trong một con hẻm ít người qua lại. Lúc này Jeosin đang bị người khác phỉ nhổ. Jeosin biết bệnh của mình không thể cứu chữa. Cô không muốn liên lụy tới người khác nên đã không từ mà biệt.
Trong lòng Jin Hyuk cắn rứt vô cùng, thế nhưng anh cũng không biết phải làm sao. Jeon thấy vậy liền khuyên anh không cần cảm thấy áy náy. Dù sao Jeon cũng xuất thân hèn hạ, bị người đời khinh thường cũng đã thành quen. Vậy nên Jin Hyuk hãy cứ để Jeon chịu đựng một mình để cô lặng lẽ rời khỏi cuộc đời này. Những lời này đã chạm tới tận đáy lòng của Jin Hyuk. Anh không thể nào khoanh tay đứng nhìn như vậy. Chính vì vậy Jin Hyuk đã kéo Jeon lại khẳng định anh sẽ cứu cô. Jin Hyuk không những chế tạo ra phương pháp truyền nước mà hiện còn sắp chế tạo được penicillin. Thấy Jin Hyuk chế tạo, các đại phu thời cổ đại đều tròn mắt kinh ngạc. Từ thuở cha sinh mẹ đẻ đến nay, đây là lần đầu tiên họ thấy có người sử dụng đồ ăn nấm mốc để chế tạo thuốc. Để không xảy ra sơ suất, Jin Hyuk đã chuẩn bị vô số nguyên liệu để làm thí nghiệm. Hiện tại chỉ cần chờ lên men là ổn. Nếu nấm mốc sau khi có tác dụng với thuốc biến mất hoặc giảm đi, chứng tỏ thuốc đã được chế tạo thành công. Mấy tiếng sau, mọi người nóng lòng kiểm tra kết quả nhưng thí nghiệm nào cũng thất bại thảm hại. Khi thấy thí nghiệm cuối cùng thành công, tất cả đều mừng rớt nước mắt. Cuối cùng công sức của họ cũng đã mang lại thành công hơn mong đợi. Jin Hyuk cũng không ngờ bản thân lại là người sáng chế ra penicillin. Cuối cùng những căn bệnh tưởng chừng như vô phương cứu chữa đã có thuốc cứu. Chuyện này khiến thừa tướng càng lo sợ chuyện Jeon mắc bệnh giang mai sẽ bị lan truyền. Thừa tướng lập tức hạ lệnh cho Kyung Tak đi bắt Jeon. Kyung Tak lập tức phái người tới kỹ viện nhưng không thấy bóng dáng Jeon đâu cả. Tin chắc kỹ nữ đều biết Jeon đang trốn ở đâu, Kyung Tak liền cho người canh giữ nơi này. Sau khi được truyền penicillin, bệnh tình của Jeon thuyên giảm vô cùng rõ rệt. Lúc này Lee Ha Eun vội vàng chạy tới muốn đưa Jeon đi. Hiện quan binh đang truy lùng Jeon khắp nơi. Lee Ha Eun cảm thấy nơi này không còn an toàn nên muốn đưa Jeon đi trốn. Chỉ có như vậy Jeon mới thoát khỏi sự truy bắt của quan binh. Sau khi nghe được thông tin bệnh tình của Jeon đã thuyên giảm, Chun Hong liền tới thăm cô. Ai mà có dè trên đường tới thăm cô, bạn thân Chun Hong lại bị quan binh phát hiện. Thấy diện mạo của Jeon đã hồi phục trở lại, Chun Hong vô cùng vui mừng. Đúng lúc này quan binh xông vào bắt Jeon đi. Quan binh tra tấn Jeon dã man tàn bạo để cô khai những ai có liên quan tới chuyện cô quan hệ với quan Tây. Jeon biết đó toàn là những người tốt nên thả chết chứ không nói. Jin Hyuk biết bệnh tình của Jeon vẫn chưa được chữa dứt điểm, nếu không thể tiếp tục chữa trị tình hình nhất định sẽ chuyển xấu. Jong Jae tốt bụng không muốn lãng phí công sức mọi người vất vả để chế tạo thuốc. Hết cách, Jong Jae liền tới chỗ Kyung Tak quỳ xuống cầu xin anh tha cho Jeon. Chỉ cần Kyung Tak đồng ý, cô sẽ không bén mảng tới hoạt nhân thự kia nữa. Tối đó Jin Hyuk tới nhà lao tiêm thuốc cho Jeon. Đúng lúc này hai người bị thừa tướng phát hiện. Thừa tướng cho gọi Jin Hyuk tới thư phòng. Ông không muốn anh lãng phí tài năng của mình ở nơi xa xôi hẻo lánh như vậy. Người có tài như Jin Hyuk nên tới triều đình cứu chữa cho giới quý tộc. Mạng sống của những người nghèo khổ không đáng để Jin Hyuk quan tâm. Thế nhưng Jin Hyuk lại là một người không quan trọng giàu nghèo. Với tư cách là một bác sĩ, Jin Hyuk sẵn sàng cứu chữa cho tất cả mọi người. Lúc này thuộc hạ của thừa tướng chạy tới báo tin Jeon đã cắn lưỡi đi chầu Diêm Vương. Nhìn Jeon nằm im bất động, Jin Hyuk vô cùng rối bời. Ở thời đại này, xuất thân có thể quyết định số phận của con người ta. Thế nhưng Jin Hyuk cũng không vì vậy mà bỏ cuộc. Những ngày sau đó, Jin Hyuk không ngừng nghiên cứu cách chế tạo thuốc gây tê. Khi Heo Wang hỏi tác dụng của thuốc gây tê, Jin Hyuk cũng không biết phải giải thích như thế nào. Tới chiều, Lee Ha Eun muốn Jin Hyuk tới khám cho một người vô cùng đặc biệt. Người đó không muốn lộ diện khiến Heo Wang cũng muốn đi theo vì tò mò. Sau khi vào nhà, Jin Hyuk vô cùng ngạc nhiên. Trên cổ bệnh nhân có một khối u khá lớn. Sau khi quan sát, Jin Hyuk cho rằng khối u cần được cắt bỏ. Nghe vậy, phu nhân Jo lập tức hết hồn chim én. Lẽ nào Jin Hyuk định dùng dao cắt cổ bà hay sao? Jin Hyuk khẳng định chỉ cần tiêm thuốc mê, phu nhân Jo sẽ không cảm thấy đau đớn. Đến lúc này phu nhân Jo mới yên tâm. Hôm sau, Jin Hyuk mang dụng cụ tới chuẩn bị phẫu thuật thì bị chồng phu nhân Jo bắt gặp. Ông bắt Jin Hyuk phải dừng lại ngay lập tức. Ông cho rằng Jin Hyuk đang thất lễ khi dám dùng dao trên người quý tộc. Sau đó ông cho người bắt Jin Hyuk và Heo Wang đi xử tử. Heo Wang biết phu nhân Jo là cháu gái của thái hậu liền khóc lóc cầu xin tha mạng. Bên trong, chồng phu nhân Jo quát mắng vợ không thôi. Ông không hiểu vì sao vợ ông dám để đám tiện nhân kia đụng chạm lên cơ thể bà. Thế nhưng phu nhân Jo làm vậy cũng chỉ vì đây là hy vọng sống duy nhất của bà. Bà chỉ cần loại bỏ khối u, còn những chuyện khác bà không quan tâm. Kể từ khi phu nhân Jo mắc bệnh, chồng bà luôn tìm đủ mọi lý do để không phải về nhà. Mặc dù phu nhân Jo biết hết tất cả nhưng không thể làm gì. Chồng phu nhân Jo nghe vậy thì vô cùng áy náy. Cuối cùng ông cũng đành nghe theo lời vợ. Sau một ngày vất vả, cuối cùng ca phẫu thuật cũng thành công hơn mong đợi. Lee Ha Eun biết tin cũng mừng thay cho Jin Hyuk, bởi lẽ phu nhân Jo chính là cháu gái cưng của thái hậu. Một khi thái hậu biết chuyện, bà nhất định sẽ ban thưởng cho Jin Hyuk. Thế nhưng biến cố đã xảy ra. Tối đó phu nhân Jo đột nhiên lên cơn sốt cao dẫn đến hôn mê bất tỉnh. Jin Hyuk chỉ cần nhìn qua đã đoán được vết thương của phu nhân Jo đã bị nhiễm trùng. Không còn cách nào khác, Jin Hyuk đành dùng penicillin chữa trị cho phu nhân. Jin Hyuk dặn dò gia nhân cách giữ cho phu nhân Jo không lên cơn sốt cao rồi quay về lấy thuốc. Thế nhưng lúc này nơi Jin Hyuk chữ thuốc đang bốc cháy. Vì để bảo vệ thuốc mà Jong Jae đã mắc kẹt bên trong. Khi Jin Hyuk đưa Jong Jae ra bên ngoài, vai của cô đã bị bỏng nặng, nhìn thôi đã thấy đau đớn vô cùng. Jin Hyuk lập tức tiến hành sơ cứu vết thương cho Jong Jae. Sau một hồi vật vã, vết thương trên vai Jong Jae đã nổi bọng nước. Hết cách, Jin Hyuk đành phải tiến hành phẫu thuật. Sau khi biết chuyện, Kyung Tak lập tức có mặt. Kyung Tak muốn đưa Jong Jae tới chỗ ngự y nhưng đã bị Jin Hyuk cản lại. Hiện vết thương vô cùng nghiêm trọng, Jong Jae cần phải được chữa trị càng sớm càng tốt. Trong lúc đi lấy vải băng bỏ, Jin Hyuk nhìn thấy số thuốc Jong Jae đã cố gắng bảo vệ mà trong lòng anh vô cùng rối bời.
Sáng sớm ngày hôm sau, Lee Ha-eung đã tới tìm Jin Hyuk. Tình hình bên phía phu nhân Jo đang vô cùng nguy cấp. Bây giờ chỉ có thuốc mới có thể chữa trị cho phu nhân Jo, nhưng thuốc cũng chỉ còn lại rất ít. Đó cũng chính là số thuốc Jong Jae sẵn sàng hy sinh thân mình để bảo vệ. Tình hình hiện tại của Jong Jae cũng vô cùng nghiêm trọng, có thể nhiễm trùng bất cứ lúc nào. Lee Ha-eung biết rõ tình cảm của Jin Hyuk dành cho Jong Jae nên cũng không muốn gây khó dễ. Sau một hồi do dự, Jin Hyuk quyết định tới tìm Jong Jae. Jin Hyuk từng đặt ra quy định sẽ dùng penicillin cho bệnh nhân nặng nhất. Jin Hyuk mong Jong Jae có thể thông cảm cho quyết định của anh. Đương nhiên Jong Jae cũng vô cùng ủng hộ quyết định của Jin Hyuk. Nếu anh không làm như vậy chắc cô sẽ thất vọng về anh nhiều lắm. Cứ như vậy Jin Hyuk mang số thuốc cuối cùng đến cho phu nhân Jo. Sau khi khỏi bệnh, phu nhân Jo vô cùng cảm kích, bà nhất định sẽ báo ơn cứu mạng của Jin Hyuk. Vừa ra ngoài, một đại phu đã hớt hải chạy tới báo Jong Jae đang sốt cao do vết thương nhiễm trùng nặng. Thế nhưng penicillin đã hết, Jin Hyuk chỉ đành truyền nước cho Jong Jae. Tới tối muộn, bệnh tình của Jong Jae vẫn không có dấu hiệu thuyên giảm. Lúc này Heo Wang bỗng chạy tới báo tin mình vẫn còn penicillin. Hóa ra Heo Wang đã vì lòng tham mà biển thủ một ít penicillin làm của riêng để bán ra bên ngoài. Hiện tại thấy Jong Jae đang gặp nguy hiểm đến tính mạng, Heo Wang không thể nhắm mắt làm ngơ. Chính vì vậy Heo Wang đã mang số thuốc mình đã biển thủ tới đây. Sau khi tiêm thuốc, nhìn Jong Jae hôn mê bất tỉnh, Jin Hyuk lại nhớ tới Mina. Jin Hyuk hiểu rõ anh không nên xuất hiện ở nơi này, anh phải nhanh chóng quay về nơi vốn thuộc về anh. Trên đường về Hoạt Nhân Thự, hai tên sát thủ bỗng từ đâu xuất hiện. Lần này bọn chúng tới đây là vì muốn đưa Jin Hyuk về nơi chín suối. Trước tình hình ngàn cân treo sợi lông, chân Jin Hyuk vội vàng quay người đánh bài chuồn. May mà nhờ có Jong Jae kéo sang một bên ẩn nấp, Jin Hyuk mới thoát được một mạng. Biết sắp tới ngày thành thân của Jong Jae, vì không muốn trở thành gánh nặng của cô, Jin Hyuk đã nói cho cô biết chuyện anh là người thời hiện đại xuyên không về đây. Chính vì vậy sớm muộn gì Jin Hyuk cũng phải đi, bởi nơi đó mới thật sự là thế giới của anh. Thế nhưng Jin Hyuk đã tìm được cách để xuyên không về thế giới thực hay chưa? Đương nhiên là chưa rồi. Jin Hyuk cũng không hiểu anh đã đến thế giới này bằng cách nào. Trong mắt Jong Jae và mọi người, sự xuất hiện của Jin Hyuk giống như một sự may mắn của họ. Kể từ khi Jin Hyuk xuất hiện, anh đã cứu sống được rất nhiều người nghèo khổ. Thế giới này thật sự rất cần Jin Hyuk, bởi y thuật cao siêu của anh là điều mà thế giới này chưa từng có. Jong Jae mong Jin Hyuk thay đổi ý định mà ở lại đây. Ngày hôm sau, Jong Jae tới tìm tướng quân Kyung Tak đề nghị hủy hôn bởi cô không có tình cảm với anh. Hiện tại Jong Jae chỉ muốn tập trung vào việc học y thuật cứu giúp người đời chứ không màng đến chuyện yêu đương. Không thể chấp nhận sự thật, Kyung Tak hết lòng hết dạ muốn níu kéo Jong Jae, nhưng anh có nói đến rát cổ mỏi miệng cũng là phí công vô ích. Sau khi hay tin mẹ, Jong Jae tức phát điên đuổi cô ra khỏi nhà. Jong Jae không biết phải đi đâu, đành đến Hoạt Nhân Thự xin ở nhờ. Nhìn thấy những phát minh mới của Jin Hyuk, Jong Jae vô cùng tò mò, con bò cái này mà cũng có thể chữa bệnh hay sao? Để Jong Jae hiểu rõ hơn về những thiết bị y tế mới, Jin Hyuk đã đích thân làm mẫu cho cô xem. Lần đầu được sử dụng thứ gọi là ống nghe, Jong Jae vô cùng bất ngờ. Cô không ngờ trong tương lai y học lại có nhiều thiết bị hay ho đến vậy. Jong Jae nghĩ trong tương lai không có một bệnh gì là không thể chữa được. Jin Hyuk còn chưa kịp trả lời đã nghe thấy tiếng ai đó cãi nhau ở bên ngoài. Hai người vừa chạy ra ngoài đã thấy có người tới gây chuyện. Người dân tới tận Hoạt Nhân Thự tố cáo đại phu vì sau khi sử dụng penicillin, người nhà của họ đã đi chầu Diêm Vương. Quan binh lập tức bắt toàn bộ đại phu về nha phủ. Heo Wang nói ông chưa từng gặp những người tố cáo, nhưng đại nhân không tin, trực tiếp cho thuộc hạ đánh mỗi người 20 gậy, sau đó tiến hành điều tra. Ngự y Hong Pil thừa nước đục thả câu đề nghị phá bỏ Hoạt Nhân Thự, không cho phép Jin Hyuk tiếp tục hành nghề. Sau khi biết tin, Ha-eung liền tới tìm Jin Hyuk. Ha-eung cảm thấy chỉ khi Jin Hyuk tới cầu xin Thái hậu thì mới có thể cứu Hoạt Nhân Thự. Vì vậy hai người lập tức tiến cung diện kiến Thái hậu. Thái hậu nể tình Jin Hyuk đã cứu cháu gái bà nên đã cho phép anh vào cung. Lúc này Thái hậu đang xem biểu diễn xiếc thú vui tao nhã duy nhất trong hoàng cung khi này. Jin Hyuk vừa gặp Thái hậu đã nói rõ lý do vì sao ngày hôm nay anh tới đây. Jin Hyuk muốn Thái hậu giúp anh khôi phục Hoạt Nhân Thự để anh có thể tiếp tục chữa bệnh cứu người. Hong Pil ở bên cạnh lập tức tố cáo y thuật của Jin Hyuk là tà đạo, bởi đã có vô số người dân vô tội ngỏm củ tỏi vì loại thuốc của anh. Những bệnh nhân được cứu sống Âu cũng bởi vì Jin Hyuk may mắn. Thái hậu cũng không muốn đắc tội với bang phái của thừa tướng, liền từ chối yêu cầu của Jin Hyuk. Khi nhóm người Jin Hyuk chuẩn bị rời đi, bọn họ đột nhiên nhìn thấy diễn viên xiếc đang nằm lăn lộn dưới đất vì đau bụng. Hong Pil cho rằng người này quá lố lăng, dù sao cũng chỉ là bị nghẹn, chỉ cần nghỉ ngơi một chút là sẽ khỏi. Thế nhưng Jin Hyuk cảm thấy bệnh tình của người này không hề đơn giản một chút nào. Sau khi kiểm tra tình hình, Jin Hyuk nghi ngờ khoang bụng trên của người này đã bị tổn thương dẫn đến ứ đọng khí. Diễn viên xiếc nằm dưới đất không ngừng kêu la, bụng anh đau như bị ngàn cây kim đâm vào cùng một lúc. Thái hậu bỗng từ đâu xuất hiện hỏi chuyện gì đang xảy ra. Hong Pil cho rằng bệnh tình của diễn viên xiếc không có gì đáng ngại, chỉ là đau bụng bình thường mà thôi. Thái hậu liền hỏi Jin Hyuk xem những gì ngự y Hong Pil vừa nói có đúng là sự thật hay không. Thế nhưng Jin Hyuk lại cho rằng ruột của diễn viên xiếc đã bị rách, bởi vậy cần phẫu thuật mổ bụng để chữa trước khi quá muộn. Thế nhưng người thời cổ đại chưa từng nghe qua phương pháp chữa trị độc lạ bình dương như vậy. Người bệnh nghe tin mình sắp bị mổ bụng cũng sợ đến mức không dám thở, lập tức cầu xin Thái hậu tha mạng. Nếu mổ bụng chắc chắn sẽ phải đi chầu Diêm Vương, ông không muốn như vậy. Jin Hyuk ngồi bên không ngừng khuyên ông không cần quá căng thẳng như vậy. Thân là một diễn viên xiếc, đến việc đi trên dây sắt ông còn dám đi thì ca phẫu thuật nhỏ này có là gì. Mọi người sống nhờ kỹ năng, còn Jin Hyuk cũng cứu người nhờ chuyên môn của mình. Jin Hyuk hy vọng mọi người có thể đặt lòng tin ở anh. Biết Hoạt Nhân Thự có còn được hoạt động tiếp hay đều phụ thuộc vào ca phẫu thuật này, vì vậy Jin Hyuk nhất định phải thành công.
Đầu tiên Jin Hyuk hút hết tạp chất trong dạ dày của bệnh nhân ra rồi tiêm thuốc gây tê. Tiếp đó anh mổ bụng bệnh nhân tìm vị trí ruột bị vỡ rồi khâu nó lại. Trong quá trình phẫu thuật Jin Hyuk không có một động tác thừa nào cả. Thái hậu cũng bị cách chữa bệnh thần kỳ của Jin Hyuk thuyết phục, lập tức cho gọi Ha Ưng tới diện kiến. Hong Pil vẫn cố chấp muốn ngăn cản, liền bị Thái hậu mắng té tát. Thái hậu thấy Jin Hyuk y thuật cao siêu như vậy làm sao có thể hại người như những gì Hong Pil nói, bởi lẽ xem xiếc là thú vui duy nhất của Thái hậu. Nếu không nhờ có Jin Hyuk, sau này Thái hậu chắc chắn sẽ không còn có ai diễn xiếc cho mình xem. Sau đó Thái hậu lập tức hạ lệnh khôi phục hoạt nhân thự để Jin Hyuk tiếp tục chữa bệnh cứu người. Thấy Thái hậu vui vẻ như vậy, Ha Ưng liền tranh thủ xin lệnh chuẩn bị tiệc mừng thọ cho Thái hậu. Thừa tướng đã mua chuộc đại đa số các đại thần trong cung, bởi vậy hoàng thất chỉ có thể dựa vào cơ hội này để thể hiện sức mạnh với dân chúng. Biết Ha Ưng muốn nhân cơ hội này để tạo áp lực cho thừa tướng, sau khi cân nhắc tới lợi ích cho hoàng thất, Thái hậu liền gật đầu đồng ý. Chiều hôm đó, người hầu tới tìm Jong Ray báo tin phu nhân đột nhiên bị ngất. Jin Hyuk lập tức cùng Jong Ray quay về phủ chữa bệnh cho phu nhân. Thế nhưng phu nhân lại một mực từ chối lòng tốt của Jin Hyuk. Phu nhân cho rằng chính Jin Hyuk là người đã hủy hoại hạnh phúc cả đời của Jong Ray, vì vậy liền đuổi anh ra ngoài. Sau khi quan sát sơ bộ, Jin Hyuk cho rằng phu nhân mắc bệnh hôi chân do thiếu vitamin. Bệnh thân thường là những người hay ăn cơm trắng, vì vậy người bệnh sẽ thường chán ăn, cả người lạnh toát, toàn thân nhức mỏi. Nếu phu nhân không được chữa trị kịp thời, rất có thể sẽ ảnh hưởng tới tính mạng. Hiện giờ phu nhân cần cải thiện bữa ăn, bổ sung thêm nhiều chất dinh dưỡng thì sức khỏe mới được phục hồi. Thế nhưng kể từ sau khi Jong Ray hủy hôn, phu nhân thường xuyên bỏ bữa, không thiết tha gì chuyện ăn uống. Jin Hyuk liền hỏi Jong Ray xem thường ngày phu nhân thích ăn món gì. Jong Ray nghĩ rằng là đồ ngọt, bởi chỉ cần có loại bánh ngọt mới ra mẹ cô sẽ mua về nếm thử. Trong lúc suy nghĩ, Jin Hyuk chợt nhớ trước đây Mina từng dạy anh cách làm bánh donut. Jin Hyuk lập tức kêu người chuẩn bị nguyên liệu. Sau khi giã nhỏ các loại đậu, lại thêm dầu mè, đường đỏ, bột các kiểu các thể loại rồi trộn đều. Sau đó Jin Hyuk lại chỉ cách để Jong Ray nặn hỗn hợp kia thành một chiếc bánh hình vòng tròn. Chỉ trong chốc lát, chiếc bánh donut phiên bản cổ đại đã ra lò. Heo Wang đứng một bên cười nhạo, cái này rõ ràng là bánh chứ đâu phải thuốc. Thế nhưng chỉ cần nếm thử một chút, Heo Wang đã ngơ ngác ngỡ ngàng. Heo Wang không ngờ trên đời lại có món ngon như vậy. Heo Wang cho rằng Jin Hyuk làm đại phu thì quá lãng phí, đáng lẽ ra anh nên làm đầu bếp mới đúng. Không bao lâu sau khi ăn bánh donut, phu nhân đã bình phục. Heo Wang không quên mang đĩa bánh donut tới khoe với Ha Ưng. Ha Ưng vừa mới nếm thử một miếng đã ngạc nhiên tới độ trợn tròn mắt. Không ngờ trên đời lại có một loại bánh ngon nhức cái nách như vậy. Vậy nên Ha Ưng đã dâng bánh donut lên cho Thái hậu vào ngày lễ mừng thọ của bà. Thế nhưng Thái hậu vừa nếm thử một miếng đã cảm thấy khó chịu, toàn thân nóng như lửa đốt. Sau khi kiểm tra, Hong Pil phát hiện Thái hậu đã trúng độc. Bởi vì Thái hậu xuất thân cao quý nên người thường như Jin Hyuk chỉ có thể đứng một bên chỉ Hong Pil cách chữa trị. Đầu tiên cần dùng ống hút hết thức ăn còn đọng trong dạ dày, sau đó đổ nước vào trong. Hong Pil cần làm đi làm lại quá trình này cho tới khi nước trong thì thôi. Sau khi được rửa ruột, Thái hậu cũng đã tỉnh lại. Không ngờ ăn trúng độc mà vẫn thể cứu sống. Thái hậu vô cùng cảm kích Jin Hyuk. Thế nhưng khi Jin Hyuk và đồng bọn chuẩn bị xuất cung lại bị binh lính cản lại. Ha Ưng thấy vậy liền hét lớn rằng Jin Hyuk chính là ân nhân cứu mạng của Thái hậu, để binh lính biết đường mà né sang một bên. Thế nhưng quan binh lại cho rằng bọn họ đã ủ mưu tính kế từ trước. Đầu tiên Ha Ưng đã hạ độc Thái hậu, sau đó Jin Hyuk lại ra tay cứu người nhằm có được sự sủng ái của Thái hậu. Sau đó quan binh trực tiếp cho người bắt bọn họ lại. Nửa đêm nửa hôm, quan binh liên tục dùng cực hình tra tấn để bọn họ nói ra kẻ chủ mưu đứng sau âm mưu hạ độc Thái hậu là ai. Thế nhưng Jin Hyuk không hạ độc nên anh cũng chẳng biết nói gì. Quan binh thấy vậy liền chuyển đối tượng sang Jong Ray. Ông sai binh lính đốt nóng thanh sắt để ép cung Jong Ray. Mục đích của quan binh là muốn Jong Ray nói ra kẻ chủ mưu chính là Ha Ưng. Jin Hyuk ngồi bên cạnh gào thét trong đau khổ nhưng cũng chẳng ích gì. Ngày hôm sau, Ha Ưng bị bắt vì tội lên âm mưu ám sát Thái hậu. Lo sợ đêm dài lắm mộng, thừa tướng hạ lệnh xử tử Jin Hyuk và đồng bọn ngay trong ngày hôm đó. Jin Hyuk nhìn Ha Ưng ở bên cạnh mà vô cùng lo lắng. Chỉ một năm nữa thôi Ha Ưng sẽ thống trị cả Triều Tiên, làm sao ông có thể đi chầu Diêm Vương vào lúc này cơ chứ? Mặc dù chưa đến giờ hành hình, quan binh đã ra lệnh cho binh lính hành hình 3 người. Đúng lúc nguy cấp trong cung, cho người tới truyền tin đã tìm thấy cung nữ hạ độc Thái hậu thật sự. Cũng nhờ vậy mà Ha Ưng và đồng bọn cũng được thả ra. Thế nhưng Ha Ưng vẫn không thoát khỏi kiếp nạn này, bởi lễ mừng thọ là do một tay Ha Ưng tổ chức, vì vậy ông vẫn bị phán tội không bảo vệ Thái hậu chu toàn. Chính vì vậy Ha Ưng đã bị đày tới đảo Jeonju. Trước khi đi, Ha Ưng không quên dặn dò con trai nhất định phải nhớ lấy dáng vẻ của cha lúc này, bởi nếu không có thế lực chống lưng sau này cậu sẽ có kết cục tương tự ông. Tối đến, Chun Hong căn dặn Jin Hyuk nhất định phải cứu Ha Ưng, không được để ông gặp nạn vào thời khắc quan trọng này. Jin Hyuk không hiểu Chun Hong nói như vậy là có ý gì. Chun Hong cho rằng sự xuất hiện của Jin Hyuk đã phá vỡ mọi quy luật của thế giới này. Jin Hyuk ngơ ngác ngỡ ngàng bật ngửa khi Chun Hong biết anh là người của thế giới khác. Đáng lẽ thừa tướng đã ngỏm củ tỏi vì xuất huyết não, nhưng chính vì Jin Hyuk đã cứu sống ông nên lịch sử mới thay đổi. Nếu khi đó thừa tướng không được cứu thì Ha Ưng cũng đã không gặp phải kiếp nạn này. Nếu Jin Hyuk muốn quay về thế giới của anh thì anh phải chờ tới khi thế giới này khôi phục lại như ban đầu. Đương nhiên là bao gồm cả chuyện hôn sự của Jong Ray. Sau đó Jin Hyuk lê lết cơ thể mệt mỏi quay về hoạt nhân thự. Nhìn thấy Jong Ray vẫn đang miệt mài nghiên cứu, Jin Hyuk bỗng cảm thấy bất lực. Thế nhưng vì muốn Jong Ray quay về với cuộc sống vốn thuộc về cô, Jin Hyuk đã đuổi cô đi. Ngay sau đó Heo Wang đã kéo cổ áo một người tới trước mặt Jin Hyuk, báo rằng người này chính là nội gián. Không ngờ người này đã bị Hong Pil mua chuộc, mỗi ngày đều báo tin của hoạt nhân thự ra bên ngoài.
Trước đó phòng chứa thuốc bỗng dưng bốc cháy cũng là do người này gây ra. Nội gián quỳ xuống cầu xin Jin Hyuk tha thứ cho lỗi lầm của mình. Lần đó hắn quay lại là vì muốn báo tin thừa tướng chuẩn bị hạ độc Ha Ưng. Jin Hyuk đột nhiên nhớ tới lời của Chun Hong, nếu Ha Ưng ngỏm củ tỏi lịch sử sẽ có sự thay đổi rất lớn, vì vậy tương lai nhất định sẽ thay đổi theo. Vì không muốn trở thành tội nhân thiên cổ, Jin Hyuk lập tức tới tìm thuộc hạ của Ha Ưng. Trên đường đuổi theo xe áp giải Ha Ưng, bọn họ vô tình gặp thổ phỉ. Thủ lĩnh đám thổ phỉ thấy đám người Jin Hyuk một xu cũng không dính túi thì tức ói máu. Khi tên thủ lĩnh chuẩn bị đem nhóm người Jin Hyuk đi bán làm nô lệ kiếm chút tiền thì hắn đột nhiên hét lớn. Không hiểu sao đầu hắn đột nhiên đau đớn dữ dội. Người đàn ông cao to đen hôi này chỉ bị côn trùng chui vào tai mà đau đến mức chết đi sống lại. Jin Hyuk đang bị trói chỉ đành kêu những người còn lại phải bắt được con côn trùng kia. Nếu con côn trùng đó chui sâu vào trong tai nhất định sẽ nguy hiểm đến tính mạng. Đám thổ phỉ không biết phải làm sao chỉ đành thả Jin Hyuk ra để anh ra tay. Jin Hyuk lập tức kêu chúng mang dầu mè tới rồi đổ vào trong tai tên thủ lĩnh. Sau một hồi vật vã cuối cùng tên thủ lĩnh cũng bình thường trở lại. Hiện tai của hắn đã không còn bị đau nữa, chỉ cần chờ dầu mè chảy ra rồi gắp con côn trùng trong tai ra là xong. Nhân cơ hội đám thổ phỉ đang ăn mừng, Jin Hyuk lập tức đánh bài chuồn nhưng đã bị tên thủ lĩnh phát hiện. Các người đang định đi đâu đó? Jin Hyuk và đồng bọn vốn tưởng bản thân sẽ bị đem đi bán, nào ngờ tên thủ lĩnh lại muốn dẫn đường cho bọn họ. Nếu có người dẫn đường, nhóm Jin Hyuk cũng sẽ tránh được rất nhiều phiền phức. Cuối cùng sau bao nhiêu nỗ lực, Jin Hyuk cũng đã gặp được Ha Ưng trước khi ông uống rượu độc. Jin Hyuk vừa đến đã kêu Ha Ưng nhanh chân cùng anh bỏ trốn bởi vua đã hạ lệnh ban rượu độc cho Ha Ưng. Thế nhưng sau khi biết tin, Ha Ưng không hề có ý định bỏ trốn bởi ông không muốn chống lại lệnh mua. Không những vậy, Ha Ưng còn ăn mặc chỉnh tề chờ thánh chỉ đến. Thấy vậy Jin Hyuk càng sốt ruột. Jin Hyuk cho rằng Ha Ưng không thể ngỏm củ tỏi vào lúc này, nếu không lịch sử sẽ thay đổi hoàn toàn. Ha Ưng nghe mà cũng không hiểu Jin Hyuk đang nói cái gì. Thánh chỉ đến, Ha Ưng lập tức ra ngoài tiếp chỉ. Trong nhà Jin Hyuk đau lòng không ngừng rơi lệ. Cuối cùng Jin Hyuk vẫn làm xáo trộn lịch sử. Khi Ha Ưng chuẩn bị uống rượu độc, người dân xung quanh bỗng xông vào đánh nhau với quan binh. Khung cảnh lúc này hỗn loạn vô cùng. Jin Hyuk chợt nhớ vào năm 1862 người dân Jinju đã dẫn đầu cuộc khởi nghĩa gây ra bạo loạn trên khắp cả nước. Lúc này một thánh chỉ khác được truyền đến. Do hoàng thượng đã nghe được những thông tin sai trái dẫn đến hiểu lầm Ha Ưng là chủ mưu ám sát thái hậu, nhưng thật ra không phải như vậy. Hoàng thượng tuyên bố Ha Ưng vô tội, lập tức quay về kinh đô. Bên này khi Jong-rae tới Jinju tìm anh trai, vô tình nhìn thấy binh lính đang cưỡng hiếp một cô gái. Thấy vậy Jong-rae lập tức chạy tới ngăn cản. Đã ăn bổng lộc của triều đình mà còn dám ra tay hãm hại bách tính. Quan địa phương không những không biết hối cải mà còn thẳng tay rút kiếm tiễn cô gái đi chầu Diêm Vương. Đã vậy hắn còn nói khuôn mặt của Jong-rae khiến hắn phải say mê. Nghe vậy Jong-rae lập tức bỏ chạy thoát thân. May mà Jin Hyuk cũng đi ngang qua, Jong-rae mới có thể thoát được một kiếp. Thế nhưng Jong-rae vẫn muốn đi tìm anh trai. Sau khi chào tạm biệt mọi người, Jong-rae tiếp tục lên đường. Jin Hyuk không an tâm khi để Jong-rae đi một mình, liền lẽo đẽo đi theo sau cô. Nửa đường hai người gặp quan địa phương bị người dân đánh đến trọng thương. Hai người lập tức đưa hắn tới một căn nhà gần đó. Jin Hyuk muốn làm phẫu thuật cứu hắn nhưng Jong-rae đã cản lại. Jong-rae đã tận mắt nhìn thấy tên tham quan này hãm hại bách tính, cưỡng hiếp con gái nhà lành. Nếu Jin Hyuk cứu hắn, sau này nhất định sẽ có thêm nhiều người gặp nạn. Thế nhưng trách nhiệm của một thầy thuốc là cứu người chứ không phải phán xét thiện ác. Dù sao đi nữa Jin Hyuk cũng phải chữa trị cho tên tham quan này. Jong-rae nghe mà tức cái mình lập tức quay người bỏ đi. Trong quá trình tiến hành phẫu thuật, người dân xung quanh bỗng kéo tới muốn bắt tên quan địa phương. Mặc dù Jong-rae không đồng tình với quan điểm của Jin Hyuk nhưng cô vẫn tôn trọng sự lựa chọn của anh. Vì vậy Jong-rae đã dùng tính mạng của mình đứng chặn trước cửa kéo dài thời gian cho Jin Hyuk. Nhưng những người dân ở đây lại không quan tâm nhiều đến thế, họ chỉ muốn vào trong bắt người. May mà Jin Hyuk đã phẫu thuật xong. Thế nhưng Jin Hyuk và Jong-rae lại bị hiểu nhầm là đồng bọn của tên tham quan mà bị bắt đi. Không ngờ tại đây Jong-rae lại gặp anh trai của mình. Càng bất ngờ hơn khi anh trai cô lại còn là thủ lĩnh của phiến quân bạo loạn. Điều này khiến Jong-rae vô cùng bất ngờ. Hong Jong cho rằng trong thời đại này sách là một thứ vô dụng nhất có thể. Thứ người dân cần hiện tại là một người lãnh đạo dẫn dắt họ trên con đường phản kháng. Jin Hyuk khuyên Hong Jong nên quay đầu là bờ, bởi Ha Ưng nhất định sẽ cứu người dân khỏi cảnh khốn khó. Hiện Ha Ưng đã quay về kinh thành ủ mưu tính kế. Thế nhưng Hong Jong đã mất niềm tin vào đám quan liêu. Hong Jong muốn dùng chính đôi tay của mình để lật đổ triều đình đang thối nát. Jin Hyuk thật sự không thể hiểu nổi. Rõ ràng lịch sử mà anh biết hoàn toàn không giống như vậy. Jinju thật sự xảy ra bạo loạn nhưng quy mô không lớn như vậy. Jin Hyuk lại nhớ lại lời nói của Chun Hong. Có lẽ lịch sử thay đổi như vậy đều vì Jin Hyuk đã cứu thừa tướng. Người đàn ông xuyên không về quá khứ bỗng nhìn thấy có người cầm trong tay cục Rubik. Jin Hyuk vô cùng bất ngờ khi thấy Chun Hong có thứ này. Không ngờ Chun Hong cũng từng tới thế giới hiện đại. Lúc này Jin Hyuk chợt nhớ anh từng gặp một bệnh nhân trong tay cũng cầm một khối Rubik giống y hệt cái này. Lẽ nào Chun Hong chính là cô bé đó? Chun Hong cũng không phủ nhận chuyện đó. Chun Hong vốn là người của thời đại này nhưng trong một lần ngã từ vách núi xuống, cô đã vô tình xuyên không tới tương lai. Cũng may mà không bao lâu sau Chun Hong đã có thể quay về thế giới của mình. Jin Hyuk thật sự rất muốn biết làm thế nào anh mới có thể quay về thế giới của mình. Chun Hong cho biết chỉ khi nào mọi chuyện quay về quỹ đạo như ban đầu Jin Hyuk mới có thể quay trở về. Hôm sau Heo Wang hớt hải tới tìm Jin Hyuk. Hoàng thượng đột nhiên bị đau nên người muốn truyền Jin Hyuk vào cung chữa trị. Sau khi thăm khám, Jin Hyuk phát hiện hoàng thượng bị đau ruột thừa. Jin Hyuk không dám chậm trễ một phút nào, nhanh chóng chuẩn bị dụng cụ tiến hành phẫu thuật. Sau khi hay tin, Ha Ưng vội vàng vào cũng ngăn Jin Hyuk lại.
Ha Ưng không muốn Jin Hyuk chữa trị cho hoàng thượng bởi người không có con trai, nếu hoàng thượng băng hà Myung-bok sẽ được thừa kế ngai vàng. Thế nhưng một người cố chấp như Jin Hyuk làm sao có thể dễ dàng nghe lời người khác như vậy? Thân là một đại phu, Jin Hyuk không thể thấy chết mà không cứu. Ngày hôm sau khi kiểm tra, Jin Hyuk phát hiện bọng mắt và màng mắt của hoàng thượng đã chuyển sang màu trắng. Đây là biểu hiện của bệnh thiếu máu nghiêm trọng. Jin Hyuk bèn hỏi dạo gần đây có phải hoàng thượng thường bài tiết ra thứ chất có màu đen hay không. Sau khi biết được mức độ nghiêm trọng của căn bệnh, Jin Hyuk lập tức bẩm báo với thái hậu. Trong quá trình tiến hành phẫu thuật cắt bỏ ruột thừa phải có người sẵn sàng hiến máu cho hoàng thượng. Mọi người nghe xong liền sợ hết cả hồn. Chắc có lẽ gan của Jin Hyuk phải to bằng trời mới dám nói như vậy. Thái hậu nghe xong cũng thay đổi sắc mặt rồi mắng Jin Hyuk té tát. Làm sao có thể để máu của người khác chảy trong huyết mạch của hoàng thượng cơ chứ? Jin Hyuk quả là điếc không sợ súng mới dám ăn nói xà lơ như vậy. Ha Ưng ngồi bên lập tức nghĩ ra một sáng kiến. Nếu như hoàng thượng cần truyền máu, vì sao họ không chọn những người trong hoàng tộc? Làm như vậy vừa cứu được đức vua vừa không làm ô nhục long thể. Tối đó Jin Hyuk lập tức cho người chế tạo thiết bị y tế. Sau đó anh cho tập hợp tất cả những người khỏe mạnh trong hoàng tộc rồi tiến hành xét nghiệm máu. Sau đó Jin Hyuk lại tiến hành kiểm tra nhóm máu của hoàng thượng. Sau khi tiến hành phân ly huyết thanh, Jin Hyuk xác định hoàng thượng thuộc nhóm máu B. Trong hoàng tộc chỉ có nhóm máu của Ha Ưng là phù hợp với nhóm máu của hoàng thượng. Không bao lâu sau, ca phẫu thuật của hoàng thượng đã được bắt đầu. Đầu tiên Jin Hyuk gây tê cho hoàng thượng rồi để Ha Ưng truyền máu cho người. Sau 1 tiếng đồng hồ cuối cùng ruột thừa của hoàng thượng cũng đã được cắt bỏ. Heo Wang cũng báo cho Jin Hyuk biết tin hình như Jong Ray bị ung thư vú. Hơn nữa cô cũng đã đến giai đoạn cuối. Nghe xong Jin Hyuk vội vàng chạy tới nhà Jong Ray hỏi cho ra nhẽ. Thế nhưng có hỏi như thế nào Jong Ray cũng không chịu nhận. Jong Ray khẳng định bản thân đang khỏe như trâu, Jin Hyuk không cần phải lo. Tối đó Jong Ray mơ một giấc mơ vô cùng kỳ lạ. Jong Ray thấy mình đang ở một nơi vô cùng xa lạ. Đang đi trên đường, Jong Ray bỗng gặp tai nạn. Trong giấc mơ, Jong Ray còn nói với Jin Hyuk rằng chắc chắn hai người sẽ còn gặp lại. Khi tỉnh giấc, Jong Ray cảm giác giấc mơ vô cùng chân thực. Bên này Chun Hong cũng dặn dò Jin Hyuk phải giữ khoảng cách với Jong Ray nếu còn muốn quay về thời hiện đại. Hong Jong đã nói rõ mọi chuyện với Jong Ray và cô cũng hứa sẽ quên đi Jin Hyuk. Lúc này Jin Hyuk mới hiểu vì sao Jong Ray lại trốn tránh anh. Hóa ra Jong Ray từ chối không để Jin Hyuk chữa trị cũng là chủ ý của Chun Hong. Trong ngày hôm đó, Jong Ray cũng tới tìm Chun Hong hỏi xem rốt cuộc bản thân cô là ai và đến từ đâu. Jong Ray không hiểu vì sao giấc mơ kia lại chân thực đến vậy. Có khi nào Jong Ray cũng từng xuyên không tới tương lai? Chun Hong cho biết thế giới mà Jong Ray mơ thấy mới là nơi thuộc về Jin Hyuk. Nếu Jong Ray muốn tốt cho Jin Hyuk thì phải giữ khoảng cách với anh để mọi chuyện quay về quỹ đạo ban đầu. Chỉ có như vậy Jin Hyuk mới có cơ hội trở về. Sau một hồi lâu suy nghĩ, Jong Ray quyết định bỏ nhà ra đi. Trên đường đi tìm Jong Ray, Jin Hyuk vô tình gặp được nô tỳ của nhà cô. Cũng nhờ có nô tỳ chỉ dẫn, Jin Hyuk mới có thể tìm được Jong Ray. Jin Hyuk phải nói hết nước hết cái Jong Ray mới đồng ý để anh tiến hành phẫu thuật. Thấy Jong Ray nằm trên giường, Jin Hyuk chợt nhớ tới Mina. Mina vừa mới làm phẫu thuật xong, Jin Hyuk còn chưa kịp nhìn mặt cô mà đã xuyên không về thời này. Đây cũng chính là điều nuối tiếc nhất của Jin Hyuk. Trong khi tiến hành phẫu thuật, đầu Jin Hyuk đột nhiên đau dữ dội. Vào thời khắc quan trọng, bàn tay Jin Hyuk bỗng run lẩy bẩy không có cách nào điều khiển được. Thấy vậy, Heo Wang bèn thay Jin Hyuk hoàn thành ca phẫu thuật dưới sự chỉ dẫn của anh. Tối đó khi Jin Hyuk đang đi trên đường cùng Ha Ưng, bỗng nhiên có người lao ra ám sát Ha Ưng. Lúc này Jin Hyuk lập tức nhớ tới lời nhắc nhở của Chun Hong. Nếu như có người đáng lẽ phải chết được cứu sống thì nhất định sẽ có người đi chầu Diêm Vương thay người đó. Jin Hyuk hốt hoảng nói Ha Ưng không thể ngỏm củ tỏi bởi ông sẽ là người thống trị cả Triều Tiên. Ha Ưng thắc mắc Jin Hyuk rốt cuộc là người như thế nào mà lại có thể biết trước tương lai như vậy. Đúng lúc này thuộc hạ của Ha Ưng xuất hiện đưa chủ nhân tới Di Hồng Viện. Trong quá trình tiến hành phẫu thuật, vết thương trên người Ha Ưng không ngừng chảy máu. Ha Ưng cần phải được truyền máu khẩn cấp trước khi quá muộn. Thế nhưng ở đây không một ai có nhóm máu phù hợp với Ha Ưng. Bây giờ họ cũng không còn quá nhiều thời gian để tìm người có nhóm máu thích hợp. Lúc này Chun Hong đột nhiên xuất hiện nói cô có cùng nhóm máu với Ha Ưng. Heo Wang thắc mắc vì sao Chun Hong biết được nhóm máu của mình là gì. Jin Hyuk nghe vậy liền viện cớ rằng anh từng kiểm tra nhóm máu cho Chun Hong. Sau khi phẫu thuật thành công, Jin Hyuk vừa ra ngoài đã thấy Jong Jae đang đứng cầu nguyện. Jin Hyuk chợt nhớ sau khi Ha Ưng lên nắm quyền, ông sẽ loại bỏ tất cả các giáo hội của Triều Tiên cũng như sát hại tất cả các tín đồ. Có lẽ Jong Jae cũng sẽ là một trong những người không may mắn đó. Chun Hong cho rằng đây có lẽ sẽ là kiếp nạn cuối cùng của Ha Ưng. Tất cả rồi sẽ quay về quỹ đạo ban đầu. Jin Hyuk cũng sắp được quay về nơi vốn thuộc về anh. Vì vậy Jin Hyuk nhất định không được làm chuyện trái với ý trời. Sau khi tỉnh lại, Ha Ưng liền thắc mắc vì sao Jin Hyuk lại biết tường tận những chuyện sẽ xảy ra trong tương lai như vậy. Jin Hyuk không biết giải thích như nào đành nói ra toàn bộ sự thật. Thật ra Jin Hyuk đến từ tương lai. Chiều hôm đó Jin Hyuk lại tới tìm Ha Ưng. Jin Hyuk cho biết 2 năm sau khi lên ngôi, Ha Ưng sẽ sát hại toàn bộ những tín đồ Phật giáo. Jin Hyuk hy vọng Ha Ưng sẽ không làm chuyện dại dột như vậy. Nhớ tới người vợ cuồng tín của mình, Ha Ưng lập tức đồng ý với Jin Hyuk. Ngày hôm sau, hoàng thượng đột nhiên lâm trọng bệnh. Sau khi kiểm tra, Jin Hyuk phát hiện bệnh tình của hoàng thượng đã vô phương cứu chữa. Chính vì vậy hoàng thượng đã băng hà vì bệnh nặng. Tối đó đầu Jin Hyuk đột nhiên đau đớn dữ dội. Từng người được Jin Hyuk cứu bỗng xuất hiện trong giấc mơ của anh, giống như một cơn ác mộng cứ bám theo anh. Khi tỉnh lại, Jin Hyuk thấy mình lại đang nằm trong phòng của Chun Hong. Chun Hong cho biết chỉ cần là người xuyên không thì trong đầu họ sẽ có một khối u hình trẻ sơ sinh.
Nếu như tiết lộ những chuyện sẽ xảy ra trong tương lai hoặc vô tình làm thay đổi lịch sử, khối u đó sẽ ngày một lớn, đồng nghĩa với việc đầu sẽ ngày càng đau. Khi khối u đạt tới mức tối đa, không biết chuyện kinh khủng khiếp gì sẽ xảy ra. Jin Hyuk không chỉ ngỏm củ tỏi ở thế giới này mà cũng sẽ ảnh hưởng tới chính bản thân anh ở tương lai. Chỉ cần Myung bốc lên ngôi, Ha Eun lên nắm quyền, tất cả mọi chuyện sẽ quay về quỹ đạo ban đầu. Sau khi quay về hoạt nhân thự, Jin Hyuk đột nhiên nhìn thấy penicillin, thứ không nên xuất hiện ở thời đại này. Lúc này đầu của Jin Hyuk bỗng đau đớn đến tột cùng. Thế nhưng Jin Hyuk vẫn chưa thể quay về thời hiện đại bởi anh vẫn chưa ngăn cản được cái chết của Ha Eun. Jin Hyuk bỗng nhớ lại bệnh nhân có khối u kỳ lạ, luôn miệng lẩm bẩm tôi muốn quay về. Jin Hyuk biết thời gian anh ở lại nơi này không còn quá nhiều. Đúng lúc này đại nhân Lee tới nhờ Jin Hyuk tới đỡ đẻ cho phu nhân. Thấy chân của đứa bé đã lòi ra, hơn nữa nhau thai cũng đã bị đứt, Jin Hyuk biết ca này nhất định phải mổ đẻ. Biết chỉ có thể giữ mẹ hoặc con bởi phụ nữ mang thai không thể tiêm thuốc tê, Jin Hyuk khuyên đại nhân Lee nên giữ phu nhân lại. Hai vợ chồng đại nhân Lee mãi đến tuổi xế chiều mới có một mụn con nên ông không muốn bỏ đứa bé này. Phu nhân bỗng nói Jin Hyuk cứ như vậy mổ mà không cần gây tê. Phu nhân không muốn đứa con mình mang 9 tháng 10 ngày cứ như vậy mà ra đi trong bụng mình. Cho dù có đau đến chết đi sống lại bà cũng có thể chịu đựng được. Mới bắt đầu mổ phu nhân đã đau đến mức không thể chịu nổi nhưng cô vẫn cố gắng kiên cường hết sức có thể. Sau khi mang được đứa bé ra bên ngoài, Jin Hyuk phát hiện đứa trẻ đã ngừng thở. Biết đây là trạng thái chết tạm thời, Jin Hyuk liền kêu Jong Jae bơm không khí cho em bé rồi dựng ngược bé lên liên tục vỗ vào mông. Cuối cùng em bé cũng bật khóc, hai mẹ con phu nhân bình an vô sự. Không lâu sau, phu nhân của Ha Eun tới tìm Jong Jae nhờ cô khám bệnh cho một bệnh nhân đặc biệt. Tới nơi, Jong Jae mới phát hiện đó là giáo chủ của giáo hội Công giáo. Sau khi kiểm tra vết thương, Jong Jae phát hiện rất nhiều vết thương trên cơ thể giáo chủ đã thối rữa. Jong Jae không biết phải xử lý vết thương này như thế nào, đành tới cầu cứu Jin Hyuk. Bên này Jin Hyuk vẫn đang ngày nhớ đêm mong quê nhà xa xôi. Anh hoài niệm ngắm nhìn chiếc áo blue cùng đôi giày anh hay mang. Sau khi cùng Jong Jae tới thăm khám cho giáo chủ, Jin Hyuk phát hiện bệnh tình của ông vô cùng nghiêm trọng. Giáo chủ đã bị nhiễm trùng nặng, cần sử dụng penicillin để chữa trị. Thấy Jin Hyuk định dùng kim tiêm đâm mình, giáo chủ lập tức phản đối. Từ thời cởi chuồng bắn bi tới giờ, giáo chủ chưa từng thấy phương pháp chữa trị kỳ lạ như vậy. Jin Hyuk có giải thích đến khô nước miếng, giáo chủ vẫn một mực đòi tới Đại Thanh chữa trị bởi các đại phu ở đó thuộc hàng đỉnh của chóp. Thấy vậy, Jin Hyuk đành nhờ Jong Jae thuyết phục bởi cô cũng là tín đồ của Thiên Chúa. Thấy Jong Jae lấy Chúa ra thề, giáo chủ mới đồng ý để hai người chữa trị. Sau khi hoàn thành công việc, Jin Hyuk dặn dò Jong Jae kể từ nay về sau hạn chế lui tới nhà thờ bởi nơi đó vô cùng nguy hiểm. Giáo chủ cũng bắt đầu phê phán chế độ của Triều Tiên khi không cho bọn họ truyền giáo. Ông cũng đang có dự định tới Đại Thanh xin cứu viện. Khi hỏi danh tính của giáo chủ, Jin Hyuk mới biết ông chính là Bok Myung, người đã khơi mào cho cuộc khởi nghĩa bình dân. Lúc này đầu của Jin Hyuk bỗng đau đớn dữ dội. Tới cửa Di Hồng viện, Jin Hyuk bỗng ngã lăn quay ra đất. Cùng lúc đó, toàn bộ những người theo đạo đều đã bị bắt, bao gồm cả vợ của Ha Eun. Trong tất cả những người theo đạo, chỉ có giáo chủ và Jong Jae may mắn thoát nạn. Bởi lẽ Triều Tiên có quy định cấm người dân không được thờ phụng đạo Thiên Chúa. Trước tình thế ngàn cân treo sợi lông chân, Ha Eun đã hạ lệnh giết sạch tín đồ Thiên Chúa giáo để chứng minh bản thân trong sạch. Jin Hyuk từ đâu chạy tới chất vấn Ha Eun? Chẳng phải ông đã hứa không tiêu diệt tín đồ đạo Thiên Chúa rồi hay sao? Thế nhưng bản thân Ha Eun cũng đang ở trong thế khó. Mặc dù Ha Eun đã hứa với Jin Hyuk, thế nhưng tể tướng đang nắm lấy điểm này để xúi dục dân chúng phản động. Nếu như không tiêu diệt các tín đồ Thiên Chúa giáo, Myung Bok rất có thể sẽ bị ép thoái vị. Sau khi suy nghĩ cho đại cuộc, Ha Eun không thể không ra tay. Biết không thể nào thay đổi sự thật, Jin Hyuk tức giận bỏ về. Trên đường đi, Jin Hyuk thấy quan binh đang truy bắt tín đồ Thiên Chúa giáo. Jin Hyuk bắt đầu bồn chồn lo lắng cho an nguy của Jong Jae. Lúc này Jin Hyuk chợt cảm thấy đau đầu đến chết đi sống lại. Đồng thời ở hiện tại tim của Mina cũng đã ngừng đập. Ngày hôm sau, khi Jin Hyuk đang ngồi gấp máy bay, cậu bé ngồi bên cạnh bỗng hỏi anh món đồ kỳ lạ này là gì. Jin Hyuk giải thích đó chính là máy bay, thứ sau này có thể đưa con người bay lên trời. Khi Jin Hyuk đưa máy bay giấy cho cậu bé, tay anh bỗng có cảm giác giống như bị điện giật. Mặc dù chuyện này có gì đó sai nhưng Jin Hyuk cũng không để tâm cho lắm. Tối đó Bok Myung nói ông sẽ tới Đại Thanh dẫn quân cứu viện về Triều Tiên. Bok Myung không thể khoanh tay đứng nhìn triều đình lần lượt giết hại các tín đồ như vậy được. Theo như lịch sử để lại, Jin Hyuk biết Bok Myung sẽ tạo nên một cuộc nổi loạn quy mô lớn. Nếu muốn ngăn cản chiến tranh xảy ra, Jin Hyuk phải ngăn Ha Eun ngừng tàn sát các tín đồ Thiên Chúa giáo. Jin Hyuk lại tới tìm Ha Eun nói lại cho ông nghe toàn bộ những gì sẽ xảy ra trong tương lai. Nếu Ha Eun vẫn cố chấp thì chiến tranh nhất định sẽ xảy ra, người dân sẽ rơi vào cảnh lầm than, khắp nơi đều là xác chết. Thế nhưng hiện tại Ha Eun cũng không biết phải xử lý như thế nào bởi lúc này đã quá muộn để quay đầu là bờ. Jin Hyuk khuyên Ha Eun tới hộ bộ ra lệnh cho quý tộc cũng phải đóng thuế như bách tính. Làm như vậy Ha Eun cũng sẽ giành được sự ủng hộ của dân chúng. Chế độ này vốn dĩ cũng được ghi chép lại trong lịch sử, chỉ có điều thời gian ban hành sẽ sớm hơn mà thôi. Ha Eun rất đồng tình với cách làm này. Sau đó hai người cùng nhau tới tìm Bok Myung. Ha Eun đồng ý sẽ không bắt các tín đồ Thiên Chúa giáo nữa, đồng thời cũng để Bok Myung đi khắp nơi truyền giáo. Đương nhiên Bok Myung cũng tình nguyện ngừng phát động chiến tranh. Sau khi biết chuyện, thừa tướng lập tức cho người đi cướp hợp đồng của Bok Myung và Ha Eun. Thừa tướng muốn dùng bản hợp đồng này để đe dọa Ha Eun. Tự ý ký hợp đồng với người phương Tây thì khác gì bán nước. Chỉ cần Ha Eun tiếp tục truy sát tín đồ Thiên Chúa giáo, thừa tướng sẽ bỏ qua chuyện này. Chiều hôm đó, một anh nông dân nghèo khổ hớt hải chạy tới tìm Jin Hyuk. Cậu bé kia vì đi nhặt máy bay giấy mà đã sẩy chân ngã xuống vách núi, bị cành cây cắm vào bụng. Thấy vết thương vô cùng nghiêm trọng, Jin Hyuk vội vàng bế cậu bé vào trong nhà tiến hành phẫu thuật.
Thế nhưng trong quá trình phẫu thuật cần phải có người truyền máu cho cậu bé. Jong Jae tình nguyện hiến máu cho cậu bé bởi cô có cùng nhóm máu. Khi Jin Hyuk thành công lấy cành cây ra chuẩn bị khâu vết thương của cậu bé lại, đầu anh bỗng đau đớn dữ dội, cơ thể anh cũng bắt đầu mờ dần. Jong Jae vội vàng rút kim truyền máu chạy tới khâu vết thương hở cho cậu bé. Thế nhưng tim cậu bé đã ngừng đập, cơ thể Jin Hyuk cũng ngày càng mờ đi. Jong Jae tin rằng Jin Hyuk và cậu bé này nhất định có một mối liên hệ nào đó. Chính vì vậy Jong Jae bắt buộc phải cứu sống cậu bé này. Không nghĩ nhiều, Jong Jae lập tức tiến hành hô hấp nhân tạo cho cậu bé. Khi tim cậu bé đập trở lại, Jin Hyuk mới khôi phục lại trạng thái bình thường. Jin Hyuk vội vàng tới tìm Chun Hong hỏi cô về chuyện khi nãy. Chun Hong cho biết cậu bé kia chính là tổ tiên của Jin Hyuk. Bởi vì vận mệnh hai thế giới có liên kết với nhau, vì vậy ký ức cũng sẽ gắn liền nhau. Jin Hyuk chợt nghĩ Jong Jae có thể có ký ức về Mina. Hơn nữa, mục đích Jin Hyuk xuyên không về đây chính là cứu Jong Jae. Khi Jin Hyuk quay lại hoạt nhân thự thì Jong Jae cũng đã bị binh lính bắt đi. Jin Hyuk tới chất vấn Ha Eung vì sao nói lời lại không giữ lời. Thế nhưng lúc này bản thân Ha Eung còn chưa lo xong thì ông có thể lo cho ai? Ngày hôm sau khi Jong Jae chuẩn bị xử tử, thánh chỉ đột nhiên truyền đến. Hoàng thượng đã hạ lệnh tha cho tất cả các tín đồ Thiên Chúa giáo. Hóa ra Ha Eung đã phái người đi cướp lại hợp đồng, vì vậy ông không còn bị đe dọa nữa. Tới chiều, thừa tướng tới tìm Jin Hyuk lấy ra bộ quần áo anh đã mặc khi xuyên không tới đây. Thừa tướng muốn biết thân phận thật sự của Jin Hyuk. Không còn cách nào khác, Jin Hyuk đành nói ra sự thật. Jin Hyuk là người tới từ tương lai và anh biết rất rõ sự phát triển của Triều Tiên sau này. Jin Hyuk muốn Ha Eung tha mạng cho tín đồ Thiên Chúa giáo vì anh không muốn chiến tranh xảy ra. Thừa tướng cho rằng hiện tại mọi quyền lực đều nằm trong tay bố con nhà Ha Eung, không sớm thì muộn thừa tướng cũng sẽ bị đá ra chuồng gà. Chính vì vậy thừa tướng cũng chẳng sợ chiến tranh xảy ra. Đối với thừa tướng, ai là người lãnh đạo quốc gia này không quan trọng, cái ông quan tâm là quyền lợi vốn có của bản thân. Không ngờ tối đó thừa tướng đã cho người bắt Myung Bok, khuyên ông mau chóng tới Đại Thanh dẫn cứu viện đến đánh Triều Tiên. Nếu Triều Tiên bị đánh bại, thừa tướng sẽ để Myung Bok tự do truyền giáo trên khắp cả nước. Nếu Myung Bok không ngoan ngoãn nghe lời, thừa tướng sẽ hạ lệnh truy sát toàn bộ tín đồ Thiên Chúa giáo bao gồm cả giáo chủ. Jin Hyuk đi trên đường cũng bị thích khách bám đuôi. Chun Hong thấy vậy liền chạy tới đỡ cho Jin Hyuk một nhát kiếm chí mạng. Jin Hyuk vội vàng bế Chun Hong về Di Hồng viện nhưng mọi thứ đã quá muộn. Vết thương của Chun Hong quá sâu nên Jin Hyuk cũng phải bó tay. Chun Hong khuyên Jin Hyuk đừng cố chấp với việc giải cứu Jong Jae, bởi nếu cứ như vậy thì tính mạng của anh cũng sẽ không được bảo toàn. Chun Hong làm như vậy bởi lẽ cô có trách nhiệm bảo vệ Jin Hyuk. Ngày hôm sau, Jin Hyuk lại một mình tới vách núi. Jin Hyuk bỗng nhớ lại khoảnh khắc anh mới xuyên không về đây. Ảo ảnh của Mina bỗng xuất hiện bên cạnh anh. Jin Hyuk biết mình không thể tiếp tục ở đây lâu hơn nữa, anh định nhảy xuống vách núi liều mạng một phen xem có thể xuyên không về hiện tại hay không. Không ngờ Jong Jae bỗng từ đâu xuất hiện ôm chầm lấy Jin Hyuk kêu anh đừng rời xa cô. Chiến tranh cũng đã bắt đầu nổ ra. Những con tàu theo phong cách phương Tây cũng bắt đầu tấn công Triều Tiên. Đại phu của hoạt nhân thự bị phái tới tiền tuyến cứu người, trong đó có cả Jong Jae. Con trai của thừa tướng lo sợ bố mình sẽ thất bại cũng đã đầu quân cho Ha Eung. Anh đã khai ra toàn bộ những chuyện xấu xa thừa tướng đã làm. Cũng chính vì vậy mà thừa tướng đã bị hạ bệ. Tất cả người hầu kẻ hạ đều rời bỏ ông ta. Chỉ còn lại duy nhất Kyung Tắc chịu ở lại đồng cam cộng khổ cùng tướng quân. Không thể chịu nổi cảnh sống lay lắt qua ngày, cuối cùng thừa tướng quyết định tìm đường đi chầu Diêm Vương. Thừa tướng từng khống chế cả Triều Tiên trong suốt 50 năm dòng dã, vậy mà cuối cùng lại bại dưới tay cậu con trai báo của mình. Chiến tranh tại tiền tuyến ngày càng gay gắt. Ha Eung dẫn theo đại quân đi thẳng tới tiền tuyến. Jin Hyuk thấy vậy cũng đi theo. Thế nhưng ở tiền tuyến vì thù oán cá nhân mà Kyung Tắc đã định ám sát Ha Eung. Cũng may mà Jin Hyuk kịp thời xuất hiện ngăn không cho bi kịch xảy ra. Vũ khí của quân địch quá hiện đại, quân Triều Tiên không sao chống cự nổi. Ha Eung cũng không biết nên đối phó với chuyện này như thế nào. Jin Hyuk đề nghị Ha Eung cho người trà trộn vào quân địch để ăn cắp thông tin của kẻ địch. Khi Ha Eung không biết nên phái ai đi, Jin Hyuk đã chủ động đề nghị để anh và Kyung Tắc vào thành. Bởi vì Jong Jae đang ở trong thành cho nên Kyung Tắc chắc chắn sẽ đồng ý vào thành tiếp viện. Thế nhưng hai người còn chưa đi được bao xa, Jin Hyuk đã bị quân phương Tây phát hiện. May mà Kyung Tắc kịp thời xuất hiện cứu Jin Hyuk một bàn thua trông thấy. Hai người lần theo đường ống thoát nước mò mẫm vào thành nhưng lại bị bắt vì bị hiểu nhầm là gian tế. May mà gặp được Jong Jae, hai người mới có thể chứng minh thân phận. Hôm sau thành trì bị công phá, quân địch thành công tiến vào trong thành. Trên đường chạy trốn, Jong Jae và Jin Hyuk vô tình gặp phải quân địch. Kyung Tắc thấy vậy liền chạy tới cứu người. Thế nhưng quân địch quá đông, một mình Kyung Tắc không thể chống cự, cuối cùng đi chầu Diêm Vương dưới tay kẻ địch. Buồn đau còn chưa qua, một quả lựu đạn bỗng từ đâu bay đến. Cũng chính vì vậy mà Jong Jae đã bị thương. Khi Jin Hyuk chuẩn bị cứu chữa cho Jong Jae, đầu anh bỗng đau như búa bổ. Trong đầu Jin Hyuk không ngừng văng vẳng câu nói tôi muốn quay về. Thấy Jong Jae bị thương nặng, Jin Hyuk không thể khoanh tay đứng nhìn. Jin Hyuk cố gắng gấp mảnh lựu đạn ra rồi khâu vết thương lại. Trong khi đi lấy nước, Jin Hyuk đã bị quân địch đánh lén. Jin Hyuk cố dùng sức bịt chặt vết thương. Trong đầu anh không ngừng xuất hiện những chuyện anh đã trải qua kể từ khi xuyên không đến nay. Hai chân Jin Hyuk bỗng dưng mềm nhũn, anh từ từ rơi xuống vách núi sâu thăm thẳm. Lúc này Jin Hyuk ở thời hiện đại cũng đã tỉnh lại từ cơn mê. Thấy đồng nghiệp của mình, Jin Hyuk hoảng hốt không hiểu vì sao anh lại ở đây. Đồng nghiệp báo tin Jin Hyuk vừa được tiến hành phẫu thuật loại bỏ khối u trong não. Bất chấp tình hình sức khỏe, Jin Hyuk bò ra ngoài tới tìm Mina. Lúc này Mina cũng đang hôn mê sâu. Đứng trên sân thượng nhìn thành phố tấp nập người qua kẻ lại, Jin Hyuk chắc chắn đây không phải là mơ. Jin Hyuk thật sự đã quay trở về nơi vốn thuộc về anh.
Đồng nghiệp thắc mắc vì sao Jin Hyuk nghỉ việc không báo trước rồi lại xuất hiện ở biên giới với một bộ đồ vô cùng kỳ lạ. Không những vậy, Jin Hyuk còn có một khối u hình trẻ sơ sinh trong não. Jin Hyuk bỗng hỏi bệnh nhân cũng có khối u hình trẻ em trong não từng được anh phẫu thuật giờ đang ở đâu. Đồng nghiệp ngơ ngác không hiểu vì đâu có bệnh nhân nào như vậy. Lúc này bệnh viện bỗng báo tin xấu, Mina đã ngừng thở, tim cũng đã ngừng đập. Jin Hyuk tiến hành cấp cứu cho cô bạn gái hết lần này đến lần khác. Sau một hồi nỗ lực cấp cứu, cuối cùng tim Mina cũng đã đập trở lại. Lúc này Jin Hyuk mới nhận ra bệnh nhân trước đó chính là bản thân anh từ không gian khác xuyên không đến. Sau khi tỉnh lại, Mina kể cho Jin Hyuk nghe cô đã mơ một giấc mơ rất dài. Khi Jin Hyuk chuẩn bị gọi bác sĩ thì nghe thấy Mina gọi anh là đại phu Jin. Đây cũng chính là cách Jong Rae thường gọi anh. Bộ phim Danh Y vượt thời gian tới đây là hết rồi. Nếu các bạn thấy hay thì hãy để lại một like và subscribe để ủng hộ team chúng mình nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại cả nhà yêu. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.